đưa đồ chơi của con cho em trai con chơi một lát. Tiểu Vũ cắn môi, không cam lòng hét lên, không được, đây là cậu cháu mới mua cho cháu. Con nhóc chết tiệt này, chỉ chơi một lát rồi trả lại cho con thôi. Đừng có mà keo kiệt, giống hệt mẹ con vậy. Bà lão tức giận dậm chân. Cháu không tin, lần nào nó lấy đồ của cháu mà trả lại đâu. Trước đây mẹ cháu mua đồ cho cháu cũng bị nó làm hỏng, cháu còn chưa chơi được bao nhiêu. Trong đôi mắt tủi thân của Tiểu Vũ chứa đầy nước mắt. Bị Tiểu Cương cướp mất món đồ mình yêu thích như thế này đã không chỉ một hai lần. Lần nào bà nội cũng bênh vực, bắt cô nhường cho em trai. Nhưng lần này, con búp bê vải mà cậu mua cho cô bé thích lắm, cầm trên tay còn không nỡ buông, nói gì cũng không thể đưa cho em trai. Tiểu Cương thấy vậy, lại tiếp tục khóc lớn, mau đưa cho cháu, mau đưa cho cháu không quan tâm. Được, cháu ngoan đừng vội, bà nội lấy cho cháu ngay đây. Bà Lưu bước 3 bước thành 2 bước đi tới, nghiến răng mắng, con nhóc chết tiệt, keo kiệt. Đã bảo cho em trai con chơi một lát rồi, còn không mau đưa cho bà. Bà ta đưa tay vào trong lòng Tiểu Vũ, giật mạnh một bên chân của con búp bê vải, dùng sức muốn giật lấy. Tiểu Cương ở phía sau xem rất vui vẻ, thật ra đối với đồ chơi, nó chỉ thích trong 3 phút, sau khi cầm lấy chơi một lúc thì không còn hứng thú nữa. Tuy nhiên, nó thích nhìn bà nội giúp mình bắt nạt Lưu Tiểu Vũ. Thấy bà Lưu đi giật con búp bê vải của Tiểu Vũ, nó vui vẻ vỗ tay ở phía sau và hét lên, tốt lắm, bà nội cố lên. Bà Lưu dùng sức giật con búp bê vải của Tiểu Vũ nhưng Tiểu Vũ hiện đã 9 tuổi, đã có chút sức lực. Cô bé nắm chặt con búp bê vải không chịu buông, khiến bà Lưu nhất thời không cướp được. Đây là búp bê vải của cháu, trả lại cho cháu. Tiểu Vũ tủi thân khóc nức nở, cô bé không hiểu tại sao bà nội lại làm như vậy, rõ ràng đây là đồ của mình à. Đồ của mày cái gì, cho em trai mày chơi một lát thì sao? Con nhóc chết tiệt này còn không mau buông tay, tin hay không bà đánh chết mày. Bà Lưu dùng hết sức bình sinh để giật con búp bê vải nhưng bà cũng đã lớn tuổi, nhất thời không giật được, trong lòng cũng tức giận. Thấy Tiểu Vũ nắm chặt con búp bê vải, bà trợn mắt tát 2 cái xuống. Buông tay cho bà, đồ con danh chết tiệt. Bàn tay gầy gò của bà Lưu như 2 cái móng gà tát vào mu bàn tay Tiểu Vũ, lập tức vang lên 2 tiếng chát. Chát, giòn tan, mu bàn tay Tiểu Vũ đỏ ửng nhưng vẫn rưng rưng nước mắt, nhất quyết không chịu buông tay. Vài người phụ nữ bên cạnh đều không nhìn nổi nữa, dù sao cũng là cháu ruột của mình, mà lại có thể ra tay tàn nhẫn như vậy, người bình thường làm sao làm được chứ. Nhưng dù sao đây cũng là chuyện bà Lưu quản cháu gái mình, người khác muốn can thiệp cũng không được, chỉ có thể trong lòng thở dài, Tiểu Vũ gặp phải bà nội như vậy cũng coi như xui xẻo rồi. Mà bà Lưu vừa dùng sức giật con búp bê vải, vừa nhìn thấy vẻ mặt của mấy người hàng xóm xung quanh, trong lòng càng thấy mất mặt. Còn không buông tay cho bà. Bà hung dữ nghiến răng, giơ cao tay phải, tát thẳng vào mặt Tiểu Vũ. Tiểu Vũ sợ hãi nhắm chặt mắt nhưng 2 tay vẫn nhất quyết không chịu buông con búp bê vải. Ngay lúc này, Trương Dịch nghe thấy tiếng động từ trên lầu chạy xuống, vừa vặn nhìn thấy cảnh bà già chết tiệt bắt nạt cháu gái. Trong lòng hắn cũng nổi giận, vừa rồi thấy bà Lưu bắt Tiểu Vũ hâm nóng cơm hắn đã tức lắm, không ngờ hôm nay lại đánh cháu gái hắn trước mặt hắn. Hơi này, Trương Dịch không thể nhịn được. Bà già kia, dừng tay cho tôi. Trương Dịch nhanh chóng xông tới, bà Lưu còn chưa kịp hạ tay thì đã bị Trương Dịch tát bay. Sau đó Trương Dịch không nghĩ ngợi gì, trực tiếp tát một cái vào mặt bà Lưu. Trương Dịch tát một cái này dùng hết sức, không hề nương tay. Bà Lưu bị tát như con quay 2 vòng rồi ngã xuống đất. Nửa bên mặt bà như cái bánh bao hấp phồng lên, đầu óc cũng bị đánh cho choáng váng. Trương Dịch không thèm nhìn bà ta lấy một cái, quay lại nhìn Tiểu Vũ đang rưng rưng nước mắt, đau lòng hỏi, Tiểu Vũ, bà ta đánh con ở đâu? Tiểu Vũ thấy Trương Dịch, nỗi tủi thân kìm nén không được nữa, 2 hàng nước mắt trong veo chảy dài trên khóe mắt. Cậu ơi, tay đau. Cô bé đưa bàn tay nhỏ của mình cho Trương Dịch xem, da trẻ con khá non, bà Lưu vừa rồi lại ra tay rất nặng, móng tay cào vào da đã chảy máu. Trương Dịch hít một hơi thật sâu, vội vàng ôm cô bé vào lòng, nhẹ nhàng vuốt ve đầu cô bé an ủi, không sợ. Cậu ở đây, cậu đã giúp con dạy dỗ bà già xấu xa này rồi. Tiểu Vũ nức nở vài tiếng, hơi ấm trong vòng tay cậu khiến cô bé không nỡ rời xa. Chú ơi, Tiểu Vũ không muốn ở đây nữa, bà nội luôn mắng con, còn đánh con. Trương Dịch cảm thấy như có người đấm vào ngực mình 2 cái, nhà nào cũng có kinh khó tụng, nhà chị gái cũng có không ít phiền não. Nhưng may là bây giờ hắn có năng lực mang lại sự ổn định cho gia đình mình rồi. Không ai được phép bắt nạt người nhà Trương Dịch hắn. Không sợ, sau này chúng ta không đến đây nữa, về với cậu. Vài người hàng xóm bên cạnh đều là chị dâu bên nhà chồng của bà Lưu, thấy bà Lưu bị tát ngã xuống đất đều giật mình. Ôi chao, có chuyện gì thì không thể nói cho tử tế sao,
động tay làm gì? Bà lão tuổi đã cao, lỡ đánh ra vấn đề gì thì sao? Họ không có gan ra mặt giúp bà Lưu, dù sao cái tát của Trương Dịch cũng khá mạnh, nhìn là biết không dễ chọc. Lỡ ai chọc giận hắn ta, cũng bị ăn 2 cái tát thì không đáng. Trương Dịch không thèm để ý đến họ, các người là cái thá gì? Tôi có thân thiết với các người lắm sao? Đám đàn bà lắm chuyện. Lúc này chị gái cũng xuống lầu, thấy cảnh tượng trước mắt vội chạy tới hỏi, có chuyện gì vậy? Trương Dịch đưa tay Tiểu Vũ cho chị gái xem, bàn tay trắng trẻo nõn nà, trên đó có một vết máu đỏ chói. Bà già kia đánh. Trương Dịch liếc nhìn bà lão trên mặt đất. Chị gái thấy cảnh này cũng đỏ mắt nhưng thấy bà Lưu nằm trên đất, má phải sưng cao, cũng biết là em trai đã giúp mình và con gái trút giận. Phải nói là, nếu chị gái đánh bà Lưu thì thực sự sẽ có nhiều lo ngại. Dù sao ở nông thôn, dù quan hệ mẹ chồng nàng dâu có phức tạp đến đâu nhưng nếu con dâu đánh mẹ chồng thì đó là chuyện động trời. Nhưng thấy Trương Dịch ra tay thay mình, trong lòng chị sung sướng vô cùng. Chúng ta đi thôi, để Lưu Khải tự về nói với ba mẹ anh ta. Chị gái mặt lạnh, đau lòng thổi thổi vào tay Tiểu Vũ, sau đó kéo cô bé định rời đi. Lúc này, tên mập kia thấy bà nội bị đánh, đồ chơi mình muốn cũng vẫn còn trong tay Tiểu Vũ, tức giận hét lớn. Chết tiệt, mày dám đánh bà tao, trả đồ chơi cho tao. Nói xong nó xông tới định đánh Trương Dịch. Trương Dịch giật giật mí mắt, sao thấy cốt truyện này quen quen thế. Hắn chỉ dùng một tay đã khống chế được thằng mập này trong mắt đầy vẻ căm ghét, không có chút ngây thơ của trẻ con nào. Trương Dịch nhếch mép, hỏi Tiểu Vũ và Thần Thần, trước đây nó thường bắt nạt các con sao? Tiểu Vũ và Thần Thần đều gật đầu. Tiểu Vũ nói, cái gì của con nó cũng muốn cướp. Hơn nữa ông bà nội luôn thiên vị nó, cái gì cũng hướng về phía nó. Nhưng nói đến đây, Tiểu Vũ ngẩng đầu đầy kiêu hãnh, nhưng nó không dám đánh con, vì nó đánh không lại con. Trương Dịch bừng tỉnh, trách sao thằng nhóc này lại để bà nội ra tay thì ra là đánh không lại Tiểu Vũ. Thứ vô dụng, từ nhỏ đã dựa vào phụ nữ để ăn cơm, lớn lên rồi còn ra thể thống gì, cút. Trương Dịch không khách khí tát cho nó một cái, tiếng tát giòn tan, giống hệt tiếng roi thúc ngựa của thái giám trước khi vào chầu. Thằng mập lập tức có một khuôn mặt giống hệt bà nội của hắn, cả người ngã lăn ra đất. Nó ngơ ngác một lúc, sau đó nằm trên đất khóc òa lên. Mấy bà cô bên cạnh lại đứng ra khuyên can, ôi chao, sao lại chấp nhặt với trẻ con chứ? Đều là người nhà, không nên động tay động chân. Chà, nếu để ba mẹ nó biết, chắc chắn lại đánh nhau mất thôi. Ai mà không biết vợ chồng Hắc Tử rất thương con chứ. Lúc này bà Lưu cũng tỉnh táo lại một chút, thấy đứa cháu ngoan của mình bị đánh, lại là do con dâu cả và em chồng gây ra, tức giận đến nỗi máu dồn lên não. Bà ta ngồi dậy, chỉ tay vào Trương Dịch và chị gái hắn ta mà mắng. Ôi trời, Trương Tư Viện, mày là đồ đàn bà vô lương tâm. Mày không có tim không có phổi, lương tâm đã bị chó ăn mất rồi. Mày sai em trai mày đánh tao và cháu tao, mày còn là người không? Trương Dịch cười, đi thẳng đến trước mặt bà ta. Bà Lưu im bặt, mày muốn làm gì? Chát, Trương Dịch giơ tay tát bà ta một cái nữa, rồi khinh thường mắng, bà già, dựa vào tuổi tác để bắt nạt người khác, bà tưởng tôi không dám đánh bà sao? Vài người hàng xóm bên cạnh đều ngây người, thầm nghĩ, thằng nhóc này đánh người già có 102. Phải nói là, đánh loại vô lại già yếu không thể trả đũa này, cảm giác thực sự rất sảng khoái. Bà Lưu không dám mắng nữa, chỉ có thể nằm trên đất than khóc. Chị cả thấy Trương Dịch đánh mẹ chồng mình, trong lòng vô cùng thoải mái. Từ khi chị cả về nhà chồng, bà lão này chưa bao giờ cho chị sắc mặt tốt, lần này coi như đã trút được một cơn tức giận. Vài người phụ nữ trẻ bên cạnh nhìn thấy cảnh này, trong mắt đều có chút ghen tị. Nếu có thể, họ cũng mong có người có thể tát cho mẹ chồng mình 2 cái như vậy. Tiểu Dịch, chúng ta đi thôi, đừng để ý đến bà ta. Chị cả kéo tay Trương Dịch nói với anh, mặc dù đánh mẹ chồng khiến chị cả rất vui nhưng mâu thuẫn như thế này xảy ra thì không tốt. Vạn nhất chồng và con trai út của bà ta về, biết đâu lại đánh nhau. Chị cả không muốn Trương Dịch chịu thiệt ở đây. Trương Dịch cũng không muốn so đo với bà già vô lý này, liền gật đầu, được, chúng ta đi thôi. Ai ngờ bà lão này tuy không có sức lực nhưng giọng thì không nhỏ, khóc lên như quả kêu. Bà ta và đứa cháu trai hòa giọng thành bản song ca, tiếng khóc như muốn xuyên thủng cả bầu trời, rất nhanh đã thu hút những người hàng xóm xung quanh đến xem náo nhiệt. Nhà của con trai út bà ta ở ngay bên cạnh, nghe thấy tiếng khóc liền vội chạy sang xem tình hình. Con trai út Lưu Nhị Hắc chạy đến thấy mẹ và con mình nằm trên đất khóc lóc thảm thiết, tức đến nỗi mắt đỏ ngầu, chửi ầm lên, ai làm thế? Những người hàng xóm trong sân đồng loạt nhìn về phía Trương Dịch. Lưu Nhị Hắc trợn tròn mắt, chửi một câu, tao giết chết mày, rồi lao về phía Trương Dịch. Lưu Nhị Hắc không cao, chỉ cao hơn 1m7 một chút nhưng Trương Dịch lại cao tới 1m85. Chưa kể hồi đi học hắn đã là kiện tướng thể thao,
Sau khi được nâng cấp toàn diện thì sức mạnh còn tăng gấp đôi so với trước. Đối mặt với tên lùn trước mặt lao về phía mình, Trương Dịch hừ lạnh một tiếng, tung một cú đá khiến hắn ta bay xa 4-5 mét. Mặc dù có rất nhiều dân làng vây quanh xem náo nhiệt nhưng thấy đây là chuyện của gia đình nhà người ta, không ai tiện xen vào. Bà Lưu thấy con trai mình cũng bị đánh, tức đến nỗi suýt ngất xỉu tại chỗ. Bà ta chỉ có thể ngồi trên đất đập đùi, chỉ vào chị cả của Trương Dịch mà mắng, ôi trời, các người thật là tạo nghiệt. Không có thiên lý, không có vương pháp rồi, con dâu lại để nhà mẹ đẻ đánh nhà chồng. Ban đầu bà ta còn trông chờ con trai út đến giúp mình dạy dỗ Trương Dịch nhưng không ngờ Lưu Nhị Hắc lại yếu ớt đến vậy. Bà Lưu cũng không còn cách nào khác, chỉ có thể nằm trên đất khóc lóc thảm thiết, hy vọng có thể khơi dậy lòng thương cảm của những người dân xung quanh, sau đó đứng ra chỉ trích anh. Nhưng ai ngờ, mọi người đều đến xem náo nhiệt, không một ai đứng ra nói giúp bà ta. Điều này cũng nằm trong dự đoán của Trương Dịch, một bà lão có nhân cách tệ hại như vậy, chắc chắn mối quan hệ hàng xóm láng giềng cũng không tốt. Thấy nhà bà ta xảy ra chuyện, mọi người đều đứng ngoài cười thầm, ai lại muốn xen vào chuyện phiền phức này chứ? Báo cảnh sát bắt hắn ta lại. Bà Lưu thấy ăn vạ vô dụng, đánh cũng không đánh lại Trương Dịch, chỉ còn cách đặt hy vọng cuối cùng vào cảnh sát. Được thôi, tôi cầu xin anh báo cảnh sát ngay đi. Trương Dịch cười lạnh nói, không hề sợ hãi. Hắn đau lòng nhìn đứa cháu trai và cháu gái của mình, hai đứa trẻ này không biết đã phải chịu bao nhiêu đau khổ trong gia đình này. Hắn lạnh lùng liếc bà Lưu một cái, cảnh cáo, đến lúc đó tôi sẽ tố cáo bà ngược đãi trẻ em, để bà vào tù ăn cơm tù. Bà Lưu sửng sốt một chút, ngược đãi trẻ em. Nói bậy, người lớn đánh con mình là lẽ thường. Bà ta cố cãi. Ngược đãi trẻ em là gì, con mình thì muốn đánh thế nào chẳng được sao. Bà lão không hiểu luật pháp là gì, bà ta chỉ thấy đó là cháu trai và cháu gái của mình, miễn là không đánh chết thì không ai có quyền quản. Trương Dịch tức đến bật cười, vậy tôi đánh bà cũng là lẽ thường, tôi đánh cả nhà bà cũng là lẽ thường. Với loại vô lại già này thì không thể nói lý lẽ, vậy thì nói bằng nắm đấm vậy. Thấy càng ngày càng có nhiều người vây xem, chị cả cũng thấy rất đau đầu. Dù sao thì chuyện gia đình xấu hổ như thế này cũng không hay ho gì. Đi thôi, Tiểu Dịch, để người khác xem chuyện xấu hổ này không tốt. Lưu Nhị Hắc bị Trương Dịch đá một cú đau điếng, cố gắng hết sức bò dậy từ dưới đất nhưng đã sợ đến mức không dám lại gần. Nhưng hắn ta vẫn trợn mắt nhìn Trương Dịch, mắng, có giỏi thì đừng đi, đợi tao gọi người đến. Chị cả lập tức cau mày, vội khuyên Trương Dịch, nhanh đi thôi. Con trai út của bà ta là dân anh chị. Trương Dịch gật đầu, sau đó nhìn Lưu Nhị Hắc nói, tại sao không đi, tao đi thì mày cắn tao à? Đùa à, anh hùng không chịu thiệt trước mắt, hắn không ngốc. Trương Dịch đứng dậy định đi, ai ngờ bà Lưu lại lao tới ôm chặt lấy chân hắn. Không cho đi, đánh người xong định chạy, nghĩ hay nhỉ? Bà Lưu vừa ôm chân Trương Dịch vừa nói với con dâu út của mình, Tiểu Lệ, nhanh báo cảnh sát, gọi cảnh sát đến bắt hắn. Hôm nay tôi nhất định phải cho hắn vào tù, đánh người già, đồ không phải người. Vợ của Lưu Nhị Hắc cũng đi tới, lúc này đang ôm con trai mình, vẻ mặt tức giận nhìn Trương Dịch. Nghe lời mẹ chồng, cô ta tức giận lấy điện thoại ra hét lên, đúng, gọi cảnh sát đến phân xử, tôi không tin là không còn vương pháp nữa. Lưu Nhị Hắc nghe vậy cũng hủy bỏ ý định gọi người. Dù sao thì mặc dù hắn ta là dân anh chị nhưng cũng chỉ là một tên du côn, bạn nhậu thì nhiều nhưng nếu thực sự xảy ra chuyện thì hắn ta không có sức kêu gọi người đến đánh nhau. Còn Trương Dịch thấy bà lão vô lại như vậy, lại thấy con dâu út của bà ta định gọi điện báo cảnh sát thì lại bật cười. Lịch sử luôn có những điểm tương đồng đến kinh ngạc. Nhưng họ có chắc là muốn báo cảnh sát để hại mình không? Được thôi, có giỏi thì các người cứ báo cảnh sát. Đúng rồi, đừng quên nói với cảnh sát tên tôi, tên Trương Dịch. Trương Dịch vừa nói vừa dùng sức đá bà Lưu ra. Đừng có ở đây làm tôi buồn nôn. Lưu Nhị Hắc nuốt nước bọt, muốn lao đến liều mạng với Trương Dịch nhưng nghĩ lại mình cũng không đánh lại Trương Dịch, thế là lập tức từ bỏ ý định đó. Trương Dịch, mày giỏi lắm, tao xem khi cảnh sát đến mày nói thế nào. Lưu Nhị Hắc chỉ vào Trương Dịch mắng. Lúc này, con dâu út cũng gọi điện xong. Cô ta trừng mắt nhìn Trương Dịch, một bên dỗ dành đứa con trai đang khóc trong lòng, một bên nói vào điện thoại, alo, đây có phải là đồn cảnh sát không? Bên này có người đánh mẹ chồng và chồng tôi. Làm phiền các anh đến đây một chuyến, bắt tên vô lại này đi. Lúc này, tại đồn cảnh sát trấn Trương Gia, trưởng đồn Phương ngồi trong văn phòng, gọi tất cả cảnh sát đến họp. Bởi vì chuyện của Trương Dịch chiều nay khiến ông ta rất đau đầu. Thấy ngay cả quan huyện cũng nổi giận, khiến trưởng đồn Phương rất lo lắng, sợ mũ trưởng đồn của mình bị mất. Vì vậy, cuộc họp này cũng là để mọi người giúp ông ta đưa ra chủ ý, xem làm thế nào mới có thể giữ được mũ của mình. Đúng lúc này, điện thoại báo động bên cạnh reo lên. Trưởng đồn Phương ngồi trên ghế, mũ thì vứt sang một bên,
Mái tóc hoa dâm được chải chuốt gọn gàng, còn chảy cả dầu bóng. Lúc này, mặt ông ta đầy vẻ lo lắng, nhìn mấy cảnh sát đã theo ông nhiều năm trước mặt, nói, chuyện hôm nay rất phiền phức. Lão Trần, Tiểu Thái, lúc gọi điện sao các anh không nói cho tôi biết thân phận của Trương Dịch? Lão Trần và Tiểu Thái khiến ông ta cảnh giác, hôm nay Trương Dịch cố ý khen ngợi họ trước mặt quan huyện cũng ám chỉ sẽ thăng chức cho họ. Nếu không phải vì hai người này thâm niên chưa đủ, không đe dọa được vị trí của mình thì lúc này trưởng đồn Phương không thể đối xử với họ như thế này được. Tiểu Thái có chút căng thẳng nhìn sư phụ của mình là Lão Trương, Lão Trần vội vàng nói, lúc đầu chúng tôi cũng không biết anh ta là tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Chúng tôi chỉ nghĩ anh ta là một thương gia kiếm được chút tiền bên ngoài thôi. Sau đó bí thư Vu đến, chúng tôi mới biết thân phận của anh ta. Trưởng đồn Phương nghe xong không nói gì, chỉ cau mày hỏi, chuyện này đã khiến thư ký Vu rất không vui rồi. Còn bảo tôi ngày mai đến huyện báo cáo, chắc chắn sẽ bị chỉ trích một trận. Nếu tổng giám đốc Trương có ý kiến lớn với tôi thì có khả năng tôi sẽ bị giáng chức. Ông ta rất hiểu lãnh đạo của mình, ông ta coi trọng sự phát triển kinh tế của huyện hơn bất cứ điều gì. Trương Dịch là đại gia, có thể nói là miếng mồi ngon trong mắt Vu Phượng Cử. Để ông ta mà khiến một đồn trưởng đồn cảnh sát của một thị trấn nhỏ phải từ chức thì chắc chắn không phải là chuyện khó. Vì vậy, lúc này trưởng đồn Phương cũng rất sợ. Lúc này, điện thoại báo động bên cạnh đột nhiên reo lên. Trưởng đồn Phương hơi nhíu mày, nói với Tiểu Thái, đi đi, nghe điện thoại xem có chuyện gì xảy ra. Tiểu Thái vội vàng chạy đến nghe điện thoại. Bên này, trưởng đồn Phương và những người khác tiếp tục thảo luận về kế hoạch tiếp theo. Các anh giúp tôi nghĩ cách xem, rốt cuộc có cách nào tốt không? Trưởng đồn Phương hỏi một nhóm cấp dưới. Lúc này, một đồng chí già nói, theo tôi thấy, trước mắt là phải làm tốt mối quan hệ với tổng giám đốc Trương Dịch kia. Bí thư Vu coi trọng anh ta như vậy, chỉ cần anh ta tha thứ cho anh, chuyện này sẽ dễ giải quyết. Những người khác cũng phụ họa theo, đúng, trước mắt là phải giải quyết cho xong chuyện với tổng giám đốc Trương. Chỉ cần anh ta mở lời, thư ký Vu chắc chắn sẽ không trách anh. Ồ, biết đâu anh ta còn giúp anh nói vài câu hay, trưởng đồn anh còn có cơ hội thăng tiến nữa. Một nhóm người nói thất trủy bát thiệt. Trưởng đồn Phương bất lực thở dài, hai tay giang ra nói, tôi không nghĩ ra được sao. Vấn đề là tôi và tổng giám đốc Trương không có quan hệ gì cả, tôi lấy gì để làm thân với anh ta. Chỉ riêng chuyện hôm nay thôi chắc anh ta còn oán trách tôi lắm. Lão Trương nói, ít nhất cũng phải đi xin lỗi chứ, ổn định tình hình trước đã. Trưởng đồn Phương bất lực gật đầu, bây giờ chỉ có thể làm như vậy thôi. Ồ, nếu bây giờ tôi có cơ hội tiếp xúc với tổng giám đốc Trương thì tốt biết mấy. Có ai không biết điều nào lại ra gây chuyện nữa không nhỉ? Bên này, Tiểu Thái cầm điện thoại lên. Alo, xin chào, đây là đồn cảnh sát trấn Trương gia, xin hỏi có thể giúp gì cho anh chị à? Có người xông vào nhà mẹ chồng anh chị, đánh mẹ chồng, chồng và con trai anh chị, người đó tên là Trương Dịch. Cả văn phòng bỗng chốc im lặng. Tiểu Thái ngạc nhiên quay đầu nhìn trưởng đồn Phương, lúc này trưởng đồn Phương đang cúi đầu gãi đầu suy nghĩ, cũng ngẩng đầu lên nhìn hắn ta với vẻ mừng rỡ. Đây quả là nói đến cơ hội là cơ hội đến thật. Mau đưa điện thoại cho tôi. Trưởng đồn Phương vội vàng chạy tới, giật lấy điện thoại từ tay Tiểu Thái. Bên Trương Dịch, bên ngoài nhà chị cả đã có hàng chục người vây quanh, đều chờ xem náo nhiệt. Ba chồng của chị cả cũng được hàng xóm báo tin nhà có chuyện mà vội vàng chạy về, nhưng ông ta tính tình nhu nhược, thấy nhà có chuyện cũng không dám nói gì, chỉ có thể âm thầm đỡ bà lão dậy. Ba chồng của chị cả cũng không phải là người xấu, chỉ là sợ vợ, ở nhà không ít lần bị bà Lưu đánh đập. Ông ta thấy cảnh này, biết là em trai của con dâu cả đến ra mặt, trong lòng vốn đã thấy áy náy với con dâu cả nên đương nhiên ông ta không dám làm gì cả. Bà Lưu thấy có nhiều người đến, con dâu út lại còn báo cảnh sát, lập tức lại vênh váo lên, còn chỉ vào Trương Dịch mà mắng, mày chờ đấy, xem cảnh sát đến bắt mày thế nào. Được thôi, tôi chờ. Trương Dịch cười. Chị cả có chút lo lắng, vội vàng kéo tay Trương Dịch, Tiểu Dịch, đừng làm quá lớn chuyện, chúng ta mau đi thôi. Cô ấy có chút sợ, vì cô ấy vẫn chưa biết chuyện xảy ra vào buổi chiều nên lo lắng Trương Dịch thực sự sẽ bị bắt. Trương Dịch chỉ lắc đầu, nhìn chị cả với ánh mắt yên tâm, đừng lo, cứ chờ xem đi, họ không làm gì được em đâu. Con dâu út nhanh chóng gọi điện thoại xong, cô ta đắc ý liếc nhìn Trương Dịch, như thể đang nói lần này mày không chạy thoát được đâu. Alo, cảnh sát à, chào anh, đây là thôn Hạ Liễu, ôi, nhà mẹ chồng tôi có một tên côn đồ xông vào, đánh mẹ chồng, chồng và con trai tôi. Các anh nhanh đến bắt người này đi, hắn tên là Trương Dịch, sống ở trấn Trương gia. Con dâu út đắc ý báo thông tin của Trương Dịch, sợ đến lúc cảnh sát đến lại không bắt được người. Lúc này, đầu dây bên kia đột nhiên đổi thành giọng của một cảnh sát lớn tuổi. Cô nói người đó tên là Trương Dịch à, có phải là Trương Dịch ở thôn Trương gia, trấn Trương gia không? Con dâu út ngẩn ra, vâng,
Sao thế ạ? Ở đó chờ cho tốt, tôi sẽ lập tức dẫn người đến ngay. Con dâu út vui mừng nói, được, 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 các anh dẫn nhiều người đến nhé. Sau khi cúp điện thoại, cô ta đắc ý chỉ vào Trương Dịch nói, xong đời mày rồi. Hừ, mày không phải rất giỏi đánh nhau sao? Cảnh sát sắp đến bắt mày rồi, xem mày dám đánh nhau với cảnh sát không. Trương Dịch cười lạnh một tiếng, xin lỗi, hiện tại đồn cảnh sát trấn Trương gia chưa có cảnh sát nào không quen tôi. Hắn ta quay người nhìn Tiểu Vũ và Thần Thần, nói với chị cả, đưa bọn trẻ lên xe. Đừng để chúng nhìn thấy chuyện này, tránh ảnh hưởng không tốt đến tâm lý. Có quá nhiều người vây quanh, chúng còn nhỏ, dễ để lại bóng đen trong tâm lý. Chị cả gật đầu, đưa hai đứa trẻ lên xe của Trương Dịch. Tiểu Vũ, Thần Thần, hai con cứ ở trên xe. Trên xe có đồ ăn vặt mà cậu mua cho hai con, ở đây chơi ngoan, đừng xuống xe nhé. Tiểu Vũ và Thần Thần ngoan ngoãn gật đầu. Tiểu Vũ đã hiểu chuyện, biết cậu đang giúp mình dạy cho bà nội và gia đình chú xấu kia một bài học nên trong lòng rất vui. Thần Thần còn nhỏ nhưng nghĩ đến việc có thể ăn đồ ăn vặt ngon trên xe, cũng cười vui vẻ. Trương Dịch cứ thế chờ cảnh sát đến trong sân. Hắn ta vốn có thể bỏ đi nhưng nếu hắn ta đi, gia đình vô liêm sỉ này chắc chắn sẽ đuổi đến thôn Trương gia gây chuyện. Để ba mẹ không phiền lòng, dứt khoát ở đây dọn dẹp sạch sẽ cho bọn họ. Chị cả đưa các con lên xe rồi đi tới, lấy một cái ghế đầu ngồi xuống bên cạnh Trương Dịch. Bất kể chuyện gì xảy ra, hôm nay em trai làm tất cả mọi chuyện đều là vì chị và hai đứa trẻ, vì vậy đương nhiên chị cả phải cùng Trương Dịch gánh vác. Mẹ chồng độc ác vẫn đang chửi bới trong sân, vừa vỗ đùi vừa hét lên, trời ơi, tôi đã tạo nghiệt gì mà lại lấy được đứa con dâu như vậy về nhà, ngày nào cũng chỉ biết chọc tức tôi. Còn để em trai nó đến đánh tôi không sống nổi nữa. Con trai út và con dâu út kiêng dè Trương Dịch không dám lại gần, chỉ có thể đứng ở cửa nhìn hắn ta với vẻ mặt hung dữ, như thể làm như vậy có thể khiến Trương Dịch sợ hãi. Những người hàng xóm khác thì vừa nói vừa cười xem náo nhiệt, không ai đến nói một lời. Vẫn là ba chồng nói với chị cả và Trương Dịch, dù sao cũng là người một nhà, Tư Viện à, ầm ĩ như vậy thật khó coi. Con hãy xin lỗi mẹ chồng, làm lành với bà ấy đi, sau này chúng ta vẫn phải tiếp tục sống. Chị cả nghe xong câu này thì không nhịn được cười lạnh. Trước đây chị đã nhẫn nhịn hơn 10 năm, vì gia đình, có những chuyện ấm ức cũng chỉ biết chịu đựng. Nhưng hôm nay Trương Dịch đã xé toạc tờ giấy cửa sổ, cộng thêm việc Tiểu Vũ bị đánh, chị dứt khoát nhân cơ hội này làm rõ những chuyện lộn xộn trong nhà. Nghe thấy ba chồng bảo chị qua xin lỗi làm lành, chị cười lạnh hai tiếng, phản bác, ha ha, làm lành, tôi dựa vào đâu mà phải làm lành với bà ta? Dựa vào việc bà ta đánh con tôi trong nhà à? Dựa vào việc bà ta ở trong nhà chúng tôi mà vẫn ngày nào cũng tỏ vẻ khó chịu với tôi à? Ba chồng nói thật lòng đi, từ khi tôi lấy chồng đến nay đã mười mấy năm, bao giờ các người đối xử công bằng với tôi? Tôi và Lưu Khải tự vay tiền xây nhà, không để các người bỏ ra một xu nào. Kết quả là các người phá nhà của mình đi xây nhà mới cho con trai út, chạy đến chiếm tầng này của chúng tôi để ở, còn nói là đến để trông cháu cho chúng tôi. Được, tôi để các người trông cháu, ở đây cũng được. Nhưng các người hãy tự hỏi lương tâm mình xem, đối xử với con cái nhà chúng tôi thế nào. Đều là cháu đích tôn của các người, đối với cháu nhà người ta thì thương như bảo bối, còn đối với con gái và con trai tôi thì như con nuôi vậy. Chị cả nói hết những ấm ức trong lòng bấy lâu nay. Ba chồng mặt đầy nếp nhăn, cũng rất bất lực. Ban đầu ông đến tìm chị cả vì chị cả là người rất biết điều, ông muốn chị cúi đầu nhận lỗi để kết thúc chuyện này. Nhưng không ngờ chị cả cũng nổi giận, khiến ông không còn cách nào. Ôi, con nói gì vậy? Đều là cháu đích tôn của chúng ta, ai chúng ta cũng thương cả. Hừ, nói vậy có ai tin không? Chị cả chỉ vào Tiểu Cương, nghiến răng nói, vừa nãy em trai tôi mua đồ chơi mới cho Tiểu Vũ, Tiểu Cương khóc lóc đòi, bà lão này xông lên giật lấy, còn đánh chảy máu tay Tiểu Vũ. Đây chính là cái mà các người gọi là thương cả sao? Ba chồng mặt đầy vẻ xấu hổ, lúc này xấu hổ đến mức không nói nên lời. Ông ta cũng biết tính nết thường ngày của vợ mình nhưng đành chịu vì ông ta là người nhu nhược, không quản được bà lão nên chỉ có thể tìm cô con dâu cả tính tình tốt để nói giúp. Ông ta chỉ có thể khuyên nhủ một cách bất lực, gia hòa vạn sự hưng, gia hòa vạn sự hưng. Nhẫn nhịn một chút là qua thôi, chúng ta đừng làm ầm ĩ nữa, để người ta cười cho đấy. Tôi không tin những lời ba nói. Chị cả quay mặt đi không nhìn ông ta, ai thích nhẫn nhịn thì nhẫn nhịn đi. Tôi không nhẫn nhịn được nữa, tôi không thể nhìn con tôi bị người ta bắt nạt mãi được. Ôi, Tiểu Lệ đã báo cảnh sát rồi, nếu con không nhận lỗi, chẳng lẽ con muốn nhìn em trai mình bị bắt đi sao? Ba chồng lại khuyên nhủ. Lúc này Trương Dịch liếc nhìn ba chồng, hừ hừ, ông già này trông có vẻ yếu đuối, không ngờ lại toàn bụng dạ xấu xa. Đúng là, những kẻ trông có vẻ nhu nhược như thế này thì bụng dạ xấu xa không ít. Thấy đánh vào tình cảm không được, lập tức bắt đầu đe dọa. Chị cả yên tâm,
Em có vài người quen ở đồn cảnh sát, họ không làm gì được em đâu. Trương Dịch thản nhiên nói. Ba chồng cũng hết cách, chỉ có thể thở dài, vậy thì chờ đến đồn cảnh sát đưa cơm đi. Đồn cảnh sát cách đây không xa, thêm nữa sau khi biết là chuyện của Trương Dịch, đồn trưởng Phương lập tức lên xe chạy đến. Ông ta mừng như điên, đây quả thực là cơ hội trời cho để ông ta và Trương Dịch có thể thân thiết hơn. Tá chứ cơ hội này xóa bỏ mâu thuẫn trước đây, nếu có thể tiến thêm một bước nữa thì thật là thoải mái. Chưa đầy 10 phút, xe cảnh sát đã đến thôn Hạ Liễu. Những người dân xung quanh ồ một tiếng rồi tản ra hết. Ôi trời ơi, cảnh sát đến rồi, nhanh thật. Xem hiệu suất của đồn cảnh sát Trương gia trấn chúng ta cao thế nào kìa. Bà lão Lưu nghe thấy tiếng xe cảnh sát thì mừng rỡ, lập tức tăng âm lượng lên khóc lóc thảm thiết. Ôi trời ơi, tôi sắp bị đánh chết rồi, bà lão 6-70 tuổi như tôi mà ông ta ấn tôi xuống đất đánh. Tôi sắp chết rồi, có còn luật trời nữa không? Lần này thì các người xong đời rồi. Lưu Nhị Hắc và vợ hắn đắc ý chạy ra khỏi cửa. Chị cả của Trương Dịch bắt đầu căng thẳng, hỏi Trương Dịch, Tiểu Dịch, bên đó em thực sự có người quen sao? Yên tâm đi. Trương Dịch cũng không có thời gian giải thích nhiều, nói là người quen thì không hẳn nhưng những người đó chắc chắn rất quen thuộc với anh. Xe cảnh sát vừa dừng, đồn trưởng Phương lập tức dẫn người xuống xe. Tổng giám đốc Trương ở đâu? Ông ta hỏi những người bên đường. Người dân đó. Tổng giám đốc Trương là ai? Lúc này, Lưu Nhị Hắc và vợ hắn đã mừng rỡ chạy đến, kéo tay đồn trưởng Phương nói, đồng chí cảnh sát, cuối cùng anh cũng đến rồi. Hung thủ đánh người đang ở trong sân nhà chúng tôi, anh nhanh chóng bắt hắn ta lại đi. Hung thủ, người mà các người nói có phải tên là Trương Dịch không? Đồn trưởng Phương hỏi. Lưu Nhị Hắc và vợ hắn liên tục gật đầu, đúng, tên nhóc đó tên là Trương Dịch. Đồn trưởng Phương vội vàng dẫn người chạy vào sân. Kết quả vừa vào sân, đã chạm mặt Trương Dịch đang ngồi ở đó. Chị cả thấy 5-6 người mặc cảnh phục đến, căng thẳng đứng bật dậy chắn trước mặt Trương Dịch. Đồng chí cảnh sát, chuyện này không liên quan đến em trai tôi, là tôi bảo thằng bé đánh. Cô đã sớm nghĩ kỹ, nếu cảnh sát đến bắt người thì sẽ bắt cô đi. Em trai cô trẻ tuổi có triển vọng, hiện tại lại là ông chủ của công ty, không thể vào đồn cảnh sát, nếu không sẽ ảnh hưởng không tốt đến cuộc sống của hắn. Trương Dịch ngẩn người, sau đó trong lòng tràn đầy sự ấm áp và cảm động. Mặc dù bây giờ địa vị của hắn đã khác nhưng trong mắt chị cả, hắn vẫn là đứa em trai cần được che chở và quan tâm. Chị, không sao đâu, đừng lo lắng. Trương Dịch khuyên nhủ. Đồn trưởng Phương tháo mũ bước tới, trên mặt nở nụ cười cung kính, Tổng giám đốc Trương, anh có gặp phải rắc rối gì ở đây không? Ông ta cúi người xuống, khách sáo hỏi. Thái độ này khiến tất cả mọi người có mặt, kể cả chị cả, đều ngẩn người. Thấy cảnh sát đến, vợ chồng bà Lưu đắc ý ra mặt, cho rằng Trương Dịch và chị gái hắn sắp gặp họa lớn. Vợ chồng Lưu Nhị Hắc cũng đứng ở cửa, vẻ mặt đắc thắng. Vừa nãy Lưu Nhị Hắc bị Trương Dịch đá một cước, đến giờ bụng vẫn còn đau âm ỉ, hắn đã tính toán sẽ chặt chém một khoản lớn, không có 3-5 nghìn thì không tha cho Trương Dịch. Kết quả là ai mà ngờ được, cảnh sát mà bọn họ báo tìm đến lại cung kính với Trương Dịch như vậy. Lịch sử luôn có những sự trùng hợp đáng kinh ngạc. Trương Dịch cười đứng dậy, nói với đồn trưởng Phương, anh xem, ở trong làng hễ có chuyện gì xảy ra là lại phải làm phiền các anh, thật ngại quá. Đồn trưởng Phương vội vàng nói, không, đây là trách nhiệm của chúng tôi. Tổng giám đốc Trương cứ yên tâm, bất kỳ ai dám quấy rối anh thì chúng tôi tuyệt đối sẽ không tha. Đồn trưởng Phương nói với vẻ mặt chính nghĩa. Những người dân làng Hạ Liễu xung quanh chứng kiến cảnh này thì ngây người. Chết tiệt, không ngờ thằng em của đứa con dâu cả này lại lợi hại như vậy. Các người không thấy đồn trưởng Phương còn khách sáo với nó sao? Chắc chắn là có thân phận rồi. Lần này thì nhà bà Lưu gặp họa lớn rồi. Trước đây đã không ưa đứa con dâu cả, đối xử với hai đứa con của nó cũng không tốt, không đánh thì chửi. He, có trò hay để xem rồi. Phải nói rằng những người không thể chấp nhận nhất chính là gia đình bà Lưu. Bà Lưu vội vàng bò dậy khỏi mặt đất, đi đến nắm lấy cánh tay đồn trưởng Phương rồi nói, đồng chí cảnh sát, là nó động thủ đánh người trước. Một bà già như tôi, nó giơ tay tát tôi một cái, anh xem. Bà ta đưa mặt mình lại gần cho đồn trưởng Phương xem, hai bên má sưng vù như cái bánh bao hấp. Nhưng ánh mắt đồn trưởng Phương lại dừng lại ở tay bà ta, rõ ràng là vừa rồi lăn lộn trên đất nửa ngày. Hai tay đầy bùn đất, bây giờ lại trực tiếp in 10 dấu ngón tay rõ ràng lên cánh tay ông ta. Đồn trưởng Phương tỏ vẻ ghét bỏ, dùng sức giằng ra. Phía sau, vợ chồng Lưu Nhị Hắc cũng chạy đến. Đồng chí, nó đánh mẹ tôi còn chưa đủ, còn đánh cả con trai tôi nữa. Anh xem này, đến cả tôi cũng bị nó đá một cước, bây giờ tôi thấy gan mình đau quá. Ôi, chắc là bị thương nội tạng rồi. Lưu Nhị Hắc dùng diễn xuất vụng về ôm bụng rên rỉ. Vợ hắn cũng nghiến răng nghiến lợi, chỉ vào Trương Dịch nói, nó đánh con trai tôi,
con trai tôi còn nhỏ như vậy mà nó nỡ ra tay, không có tính người. Cụ thể tình hình thế nào thì chúng tôi còn phải tìm hiểu rõ từ người trong cuộc. Mọi người theo tôi về đồn một chuyến. Đồn trưởng Phương nghiêm mặt nói với bọn họ. Mấy người ngẩn người, sao lại còn phải đưa chúng tôi về đồn? Đồn trưởng Phương quay người lại, nở nụ cười với Trương Dịch. Tổng giám đốc Trương, anh không bị thương gì chứ? Trương Dịch gật đầu, tôi thì không sao nhưng bà lão này đã động thủ đánh cháu gái tôi. Đây hẳn là hành vi ngược đãi trẻ em chứ. Ồ, tôi vì bảo vệ cháu gái mình nên mới ngăn cản hành vi bạo lực của họ. Không tránh khỏi có va chạm, như vậy chắc không có vấn đề gì chứ. Đồn trưởng Phương liên tục lắc đầu, không có. Tất nhiên là không có, nước ta có luật bảo vệ trẻ vị thành niên, cả đời này tôi Phương Chính không thể chịu đựng được nhất chính là những kẻ bắt nạt trẻ con. Ông ta nói với vẻ mặt chính nghĩa. Con dâu Lưu Nhị Hắc lập tức sốt ruột, kéo con trai mình lại, con trai tôi cũng bị đánh mà. Ồ, là do nó xông đến định đánh tôi tự vệ thôi, Trương Dịch nói nhẹ như không. Đồn trưởng Phương tỏ vẻ bừng tỉnh, thì ra là thế, tôi hiểu rồi. Tổng giám đốc Trương cứ yên tâm, chuyện này tôi nhất định sẽ đòi lại công bằng cho anh. Bất kỳ ai dám bắt nạt cháu gái anh thì tôi là người đầu tiên không đồng ý. Đúng rồi, trên người anh không bị bọn họ đụng vào chứ? Ông ta hỏi với vẻ quan tâm. Trương Dịch suy nghĩ một chút, vặn vặn cổ tay mình rồi nói, lúc đánh bọn họ thì tay hơi khó chịu nhưng thôi, vết thương nhỏ này không sao. Đồn trưởng Phương nghe vậy thì hít một hơi dài, giơ ngón tay cái lên khen ngợi chân thành, người hiểu chuyện như tổng giám đốc Trương, cả đời này tôi chưa từng gặp ai tử tế như vậy. Gia đình bà Lưu ở bên cạnh ngây người. Tình cảm là người ta ở đó nói chuyện của mình, căn bản không thèm để mắt đến bọn họ. Ông không thể như vậy được, chúng tôi mới là người bị hại. Lưu Nhị Hắc kích động hét lớn. Hét cái gì mà hét, theo chúng tôi về đồn một chuyến, làm bản tường trình. Một cảnh sát phía sau kéo Lưu Nhị Hắc đi về phía xe cảnh sát. Chị cả lúc này mới yên tâm, trong ánh mắt cô ấy tuy có chút tò mò nhưng phần nhiều là sự an ủi và tự hào. Em trai mình, lợi hại hơn cả tưởng tượng. Đồn trưởng Phương nhìn cấp dưới của mình đưa người nhà họ Lưu đi, vẫn ở đó xin chỉ thị Trương Dịch, tổng giám đốc Trương, chuyện lần này dù sao cũng là mâu thuẫn gia đình. Ở đây của chúng tôi, nhiều nhất cũng chỉ là qua hỏi thăm. Nhân tình thế thái đương nhiên phải nói đến nhưng là người chấp pháp thì nhất định phải tuân thủ quy củ, ông ta vẫn chưa có bản lĩnh che trời. Trương Dịch gật đầu, vốn dĩ hắn cũng không trông mong gì thật sự làm gì được cả nhà này, chỉ cần cho bọn họ một bài học là được. Tôi biết, để bọn họ nhớ lâu một chút là được, giáo dục một chút là xong. Cái kia, trước đây ở thôn Lý Gia có nhiều điều đắc tội, ở đây tôi xin lỗi anh. Đồn trưởng Phương xoa xoa tay, nói với vẻ nịnh nọt. Trương Dịch nhìn ông ta, mỉm cười, không sao, tôi cũng không phải là người bụng dạ hẹp hòi. Vậy bên bí thư Vu? Trương Dịch vỗ vai đồn trưởng Phương, cười nói, tôi sẽ nói với ông ấy. Đúng rồi, sau này tôi không thường ở nhà, lỡ như nhà chúng tôi có chuyện gì phiền phức, còn phải làm phiền anh nhiều. Mắt đồn trưởng Phương sáng lên, có câu nói này của Trương Dịch thì trong lòng ông ta đã có thể yên tâm. Anh cứ yên tâm, nếu như bác gái có chuyện gì phiền phức, tôi nhất định sẽ đến ngay. Trương Dịch gật đầu. Hắn ta mặc dù hiện tại ở thành phố Thiên Hải là người có địa vị nhưng quê nhà này hắn ta cũng không thể quản lý được. Sau này phần lớn thời gian hắn ta đều ở bên ngoài, cũng cần phải sắp xếp cho ba mẹ những chuyện trong nhà. Đồn trưởng Phương trong mắt hắn ta không phải là nhân vật lợi hại gì nhưng ở trấn Trương gia thì tuyệt đối là người có số má. Chuyện bên này xử lý xong, Trương Dịch liền cùng chị cả rời khỏi nhà này, sau đó lên xe đi. Còn về gia đình bà Lưu, sớm đã bị kéo sang một bên phê bình giáo dục, mọi người đều sợ ngây người. Bọn họ nhìn xe của Trương Dịch rời đi, trong lòng vừa kinh vừa sợ, không biết Trương Dịch bây giờ rốt cuộc là thân phận gì, mà ngay cả người ở đồn công an cũng phải nể mặt hắn ta. Lần này thấy các người không gây ra chuyện gì lớn nên tạm thời thả các người đi. Sau này đừng đi trêu chọc người nhà họ Trương nữa, nghe rõ chưa? Đồn trưởng Phương mặt lạnh phê bình giáo dục. Gia đình bà Lưu nào dám nói một chữ không, chỉ có thể liên tục đáp ứng. Đợi đến khi đồn trưởng Phương dẫn người rời đi, bà ta mới nghiến răng mắng, thứ chết tiệt, bắt nạt người bắt nạt đến tận cửa nhà. Lưu Nhị Hắc mặt mày xám xịt ngồi xổm ở ven đường, đầy mặt buồn bực. Chưa từng nghe nói em trai cô ta lợi hại như vậy. Chiếc xe kia tôi nhìn rồi, là xe Bentley, phải mấy trăm triệu chứ. Bà Lưu vừa nghe lời này, mắt lập tức sáng lên. Cậu ta có tiền như vậy sao? Đương nhiên rồi, có tiền có thế, Lưu Nhị Hắc nói với vẻ ghen tị. Hừ thì sao chứ, nói cho cùng thì cậu ta cũng là em trai con dâu tôi, đi theo tôi. Đi tìm người xử lý cậu ta, bà Lưu tức giận nói. Trương Dịch lái xe đưa chị cả cùng hai đứa cháu trai, cháu gái về nhà. Trên xe, hai đứa trẻ vui mừng khôn xiết.
Trần Trần còn nhỏ chưa hiểu chuyện lắm nhưng nghe chị gái nói sẽ về nhà bà ngoại, hơn nữa sau này có thể ở cùng ba mẹ, trong lòng liền cảm thấy vui vẻ. Còn đối với Tiểu Vũ mà nói, chỉ cần không phải sống ở nhà đó mỗi ngày thì cô bé đã vui hơn bất cứ điều gì. Những năm này cô bé cũng không vui vẻ gì cho lắm, vì ba mẹ bận rộn làm ăn, ngày thường cũng không có thời gian chơi với chúng. Còn ông bà nội thì cả ngày chỉ biết đánh bài, hơn nữa bà nội cũng không mấy thương chúng. Tiểu Vũ mới chưa đầy 10 tuổi, mỗi ngày tan học về nhà còn phải giúp gia đình dọn dẹp vệ sinh làm việc nhà, không biết đã phải chịu bao nhiêu khổ sở. Bây giờ cậu đã đến, đưa chúng rời khỏi ngôi nhà đó, hai đứa trẻ chỉ cảm thấy cậu giống như một ngọn núi, đứng trước mặt chúng che mưa chắn gió. Chị cả ôm hai đứa trẻ, nhìn vết thương trên tay Tiểu Vũ thì đau lòng không chịu được. Trên xe Trương Dịch có hộp thuốc, cô lấy băng keo cá nhân trong đó ra dán cho cô bé. Tiểu Vũ, còn đau không? Chị cả đau lòng hỏi. Trên mặt Tiểu Vũ nào có biểu cảm đau đớn, lúc này cô bé tràn đầy hạnh phúc. Mẹ, không đau. Chỉ cần có thể rời khỏi ngôi nhà đó thì chút thương tích này cô bé hoàn toàn có thể bỏ qua. Chị cả thở dài, nhìn Trương Dịch đang lái xe, trong lòng ấm áp. Có một đứa em trai tốt như vậy, cuộc đời cô cũng trở nên tươi sáng hơn. Tiểu Dịch, về nhà thì em định nói với ba mẹ thế nào? Chị cả lo lắng hỏi. Cô lo lắng vấn đề này, bởi vì ba mẹ tuy rất thương cháu trai và cháu gái nhưng tư tưởng lại khá cổ hủ, rất sĩ diện. Trước đây họ cũng từng giúp đỡ chăm sóc Tiểu Vũ và Trần Trần nhưng vì bà Lưu đến làm ầm ĩ một lần, mẹ Trương Dịch cảm thấy mất mặt nên mới đưa hai đứa trẻ về. Lần này Trương Dịch cũng không thương lượng với họ mà tự ý quyết định, đến lúc đó mẹ chắc chắn sẽ không vui. Trương Dịch mỉm cười nhàn nhạt, nói với chị cả, chị, chuyện này chị đừng lo. Em đã sắp xếp chỗ ở khác cho các chị, không ở cùng với họ. Đến lúc đó bà ta cũng chẳng nói được gì. Cho dù bà ta không vui thì chị cũng không cần lo lắng. Bởi vì chuyện này là em quyết định, không liên quan đến bà ta. Trương Dịch rất hiếu thuận với ba mẹ nhưng đối với một số suy nghĩ và cách làm của họ thì hắn lại không đồng ý. Ba mẹ không có học vấn gì, đều là những người nông dân chất phác, tư tưởng khó tránh khỏi có phần cổ hủ, điều này Trương Dịch hiểu. Nhưng hắn cũng không phải là người nhu nhược, làm việc có chủ kiến của mình. Chị cả nghe vậy trong lòng cũng yên tâm hơn không ít, bây giờ em có tiền đồ rồi, ba mẹ cũng sẽ nghe theo ý kiến của em. Nông thôn chính là như vậy, cho dù là trong một gia đình thì người có tiền đồ nhất cũng có tiếng nói hơn. Trương Dịch bây giờ đã trở thành ông chủ của một công ty lớn, đã kiếm được rất nhiều tiền và danh tiếng cho nhà họ Trương. Vì vậy bây giờ hắn nói gì, ba mẹ cũng phải tôn trọng. Đúng rồi, anh rể bên đó chị lo được chứ? Trương Dịch đột nhiên hỏi. Hôm nay chuyện bên này náo lớn, nhà họ Lưu coi như là cãi nhau ầm ĩ, với tính tình của bà Lưu, chắc chắn sẽ đến đây gây chuyện. Nhưng vì đồn trưởng Phương đã ra mặt, bà ta không dám đến tận cửa nhưng nhất định sẽ đi mách lẻo với con trai cả của mình. Anh rể cả tính tình mềm yếu, điểm này giống ba hắn ta, có thể dễ dàng bị thuyết phục. Chị cả hừ lạnh một tiếng, không sao, bên đó anh ta dám có ý kiến gì thì cứ thử xem. Chị cả vốn đã có ý kiến rất lớn với ba mẹ của anh rể cả, hôm nay con gái bị đánh, nếu anh rể cả dám bênh ba mẹ mình thì chị cả chắc chắn sẽ không tha cho hắn ta. Trương Dịch mỉm cười nhàn nhạt, cảm thấy đến lúc đó mọi chuyện chắc chắn không thể đơn giản như vậy. Hắn cũng không nói gì, đến lúc đó hắn sẽ đích thân ra mặt, giúp chị cả giải quyết chuyện mâu thuẫn gia đình. Một lát sau, xe đã về đến nhà. Trương Đại Dân và vợ đang ở trước cửa nhà, cùng với các nhân viên của công ty xây dựng Vĩnh An xem bản thiết kế nhà. Mặc dù họ không hiểu nhiều về kiến trúc nhưng kiến trúc sư trưởng Vương Kelly cầm máy tính theo sau họ, tỉ mỉ giải thích cho họ về các chi tiết thiết kế. Hai vợ chồng già nhìn thấy một nhóm nhân viên bận rộn bên ngoài, đo đạc dữ liệu đất nền, mặc dù không hiểu lắm nhưng cảm thấy rất lợi hại, trên mặt đều nở nụ cười hài lòng. Trương Dịch xuống xe, chị cả cũng dẫn theo hai đứa trẻ đi xuống. Tiểu Vũ và Trần Trần cầm đồ chơi trên tay, vui vẻ chạy về phía ông ngoại và bà ngoại. Bà ngoại, ông ngoại. Hai đứa trẻ gọi ngọt ngào. Trương Đại Dân và vợ nhìn thấy cháu trai và cháu gái cũng cười vui vẻ. Ôi chao, hai đứa sao lại đến đây? Trương Đại Dân chạy 3 bước thành 2 bước, bế Trần Trần lên. Lưu Tú Hoa kéo Tiểu Vũ, nói, đã lâu không đến chơi rồi. Đi, bà ngoại lấy đồ ăn ngon cho các con. Nói xong liền dẫn theo hai đứa trẻ vào nhà lấy đồ ăn vặt cho chúng. Trương Dịch đi tới, các nhân viên trong đó có Từ Khánh Châu vội vàng đón tiếp. Tổng Giám đốc Trương. Tổng Giám đốc Trương. Trương Dịch gật đầu, cười hỏi, đo đạc thế nào rồi, đại khái khi nào thì có thể khởi công. Từ Khánh Châu nói, đội thi công của chúng tôi có thể đến vào ngày kia, sau khi đến sẽ có thể bắt tay vào phá rỡ nhà cũ ngay. Đúng rồi, 3 ngôi nhà bên cạnh tôi đã mua hết rồi. Đến lúc đó chúng ta sẽ tiến hành mở rộng, xây một căn biệt thự nông thôn lớn. Từ Khánh Châu nói cho Trương Dịch biết ý tưởng của mình.
Trương Dịch gật đầu, cười nói, dù sao các anh cũng là chuyên gia trong lĩnh vực này, tôi giao hết cho các anh làm. Từ Khánh Châu thấu lại gần nói bên tai Trương Dịch, giá mua đều là gấp đôi giá nhà ở địa phương. Trương Dịch không có ý kiến gì, dù sao Từ Khánh Châu cũng làm theo sự chỉ đạo của hắn. Hơn nữa nhà ở Trương Gia Trấn cũng không đắt, cho dù là mua gấp đôi thì một căn nhà nhiều nhất cũng chỉ khoảng 100 triệu. Thảo nào hiệu suất của anh cao thế, ha ha, tốt, rất tốt. Trước tiên để lại một căn nhà, cho chị gái và ba mẹ tôi ở, những căn khác thì phá rỡ hết đi. Trương Dịch chỉ vào mấy căn nhà bên cạnh nói, vâng, Từ Khánh Châu gật đầu. BBA mẹ Trương Dịch dẫn theo hai đứa trẻ đi ra, hai đứa trẻ cầm một đống đồ ăn vặt trên tay, vui vẻ dựa vào bà ngoại và ông ngoại. So với ông bà nội, chúng thích bà ngoại và ông ngoại hơn, ở bên họ mới cảm nhận được cảm giác được yêu thương. Lý Tú Hoa đi tới, nói với Trương Tư Viện, tối nay để hai đứa trẻ ở lại ăn cơm nhé, lâu rồi không đến chơi. Chị cả nhìn Trương Dịch, suy nghĩ một lát rồi nói, ba, mẹ, chúng con dọn ra khỏi nhà rồi, sau này sẽ ở đây. Trương Dịch bổ sung, con đã mua nhà ở bên cạnh. Sau này chị cả ở gần hai người, chăm sóc hai người cũng tiện. Lại còn được ở cùng với hai đứa trẻ, tốt biết bao. Ba mẹ Trương Dịch nghe Trương Dịch nói vậy, sắc mặt có chút kỳ lạ. Lý Tú Hoa đi tới, kéo tay chị em Trương Dịch hỏi, ông bà nội của con có biết chuyện này không? Trương Dịch sờ mũi, gật đầu nói, biết, hơn nữa con vừa đến nhà họ gây sự một trận, sau này cơ bản hai nhà sẽ không còn qua lại nữa. Lý Tú Hoa vô cùng kinh ngạc, cái gì? Sao con lại đến nhà họ gây sự? Trương Dịch liền kể lại đơn giản chuyện xảy ra hôm nay. Nghe nói bà Lưu ngược đãi cháu ngoại gái của mình, Lý Tú Hoa cũng rất tức giận. Trương Dịch vốn tưởng rằng mẹ mình lại phải cằn nhằn, không ngờ Lý Tú Hoa lại nói, bà già chết tiệt này thật đáng giận. Thằng hai là con đẻ của bà ta, vậy thì thằng cả không phải con của bà ta sao? Đã chia rồi thì chia rồi, sau này đừng qua lại với họ nữa. Chị cả kinh ngạc nhìn mẹ, hỏi, mẹ không giận con sao? Lý Tú Hoa vỗ đùi, mẹ giận con cái gì? Nhà họ không coi ai ra gì trước, trách ai được. Loại họ hàng này tốt nhất là không nên có. Nếu như đổi lại là trước đây, mẹ chắc chắn lại nói con lại gây chuyện rồi. Chị cả có chút oán trách nói. Lý Tú Hoa cười, thật ra con gái nói rất đúng, nếu như trước đây thì bà ấy đúng là có thể có thái độ như vậy. Nhưng bây giờ, sau những chuyện xảy ra mấy ngày gần đây, tâm trạng của bà ấy đã hoàn toàn thay đổi. Trước đây nhà mình không có khả năng, bây giờ em trai con có tiền đồ rồi, mẹ con có thể nhìn con chịu khổ sao? Lý Tú Hoa nói ra sự thật. Chị cả cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm, mẹ đã đồng ý thì không còn vấn đề gì nữa. Còn về phía Trương Đại Dân, ông vốn không thích Lưu Lão Thái, mấy ngày nay con trai kiếm được nhiều tiền như vậy, khiến ông cũng tự tin hơn rất nhiều. Vừa nghe nói bà Lưu ngược đãi cháu ngoại gái của mình, ông lập tức đau lòng kéo Tiểu Vũ hỏi han ân cần, sau đó dứt khoát tuyên bố sau này sẽ ở đây, không qua lại với nhà họ nữa. Trương Dịch vốn đã chuẩn bị rất nhiều lời để thuyết phục mẹ, không ngờ bà lại đồng ý nhanh như vậy, cũng có chút kinh ngạc. Sau đó mẹ nói với hắn, gần đây vì tin tức hắn kiếm được tiền được chuyển ra ngoài, rất nhiều họ hàng trước đây không liên lạc được cũng chạy đến vay tiền. Lý Chí Quốc chỉ là một ví dụ nhưng không phải là người duy nhất. Lý Tú Hoa là người thông minh, bây giờ bà ấy chỉ muốn những người họ hàng vô dụng kia tránh xa một chút. Nhà bà Lưu toàn là những kẻ tham lam vô độ, nếu như để họ biết chuyện Trương Dịch kiếm được tiền, chắc chắn lại chạy đến chiếm tiện nghi. Cho nên bây giờ cắt đứt quan hệ là tốt nhất. Lúc này Trương Dịch mới bừng tỉnh hiểu ra. Lúc này, nhà thiết kế Vương Kelly bưng máy tính đi tới, ngọt ngào gọi Lý Tú Hoa, cô ơi, theo yêu cầu của cô, cháu lại sửa lại thiết kế một lần nữa. Cô xem, ở đây cháu thêm một phòng trẻ em cho cô xem có hài lòng không? Trương Dịch nhìn thấy Vương Kelly, cô gái để tóc ngắn rất tinh anh, dáng vẻ cũng khá xinh xắn. Lý Tú Hoa cười nói, được, cứ theo thiết kế của cháu mà làm. Bản vẽ đó cô cũng không hiểu, nhìn mãi mà hoa cả mắt. Vương Kelly phụt cười, cô yên tâm, chúng cháu nhất định sẽ làm cô hài lòng. Cô gái này thật biết cách làm việc, nhanh chóng hòa nhập với ba mẹ mình. Điều này khiến Trương Dịch không khỏi nhìn cô thêm vài lần. Xét về nhan sắc, cô không đẹp bằng Tô Minh Ngọc nhưng so với Nặc Nặc và Y Y thì cũng ngang ngửa. Quan trọng là mái tóc ngắn tinh tế và khí chất năng động, nhìn vào giống như một cô gái thành thị thông minh, nhân viên văn phòng, xương sống, tinh hoa. Nếu chấm điểm thì xét về tổng thể có thể cho 90 cộng. Tuy nhiên, Trương Dịch có chút khó hiểu hỏi, nhà mình cần phòng trẻ em để làm gì? Mẹ anh liếc anh, con nói gì vậy? Sau này con có con thì không phải để riêng cho con một căn phòng sao? Trương Dịch, đây có phải là giục cưới trá hình không? Trời dần tối, đồ đạc của chị cả đã được chuyển hết sang nhà bên cạnh. Vì Từ Khánh Châu ra tay khá sòng phẳng nên mấy gia đình kia lười dọn cả đồ đạc, để lại luôn.
Trương Dịch chắc chắn sẽ không dùng đồ cũ của họ nhưng giường chiếu gì đó thì có thể dùng tạm. Từ Khánh Châu làm việc rất chu đáo, nói với Trương Dịch rằng ngày mai ông ta sẽ đến trung tâm nội thất để giúp chị cả và ba mẹ Trương Dịch chọn đồ nội thất mới. Vất vả cho mọi người rồi, thanh toán qua công ty là được. Trương Dịch nói. Đêm xuống, mấy người của công ty xây dựng Vĩnh An lái xe rời đi, đến thị trấn thuê nhà nghỉ. Đã muộn thế này rồi, ở lại ăn cơm cùng đi. Ba mẹ Trương Dịch nhiệt tình nói. Họ đặc biệt thích Vương Kenly, cô gái này ở bên họ cả ngày, rất được lòng người. Cảm thấy cô vừa có tài, vừa nói chuyện dễ nghe. Không cần đâu, chú, thím, chúng cháu đến thị trấn ăn đại gì đó là được. Từ Khánh Châu nào dám làm phiền ba mẹ Trương Dịch, dù sao chuẩn bị một bữa cơm cũng không dễ dàng. Ba mẹ Trương Dịch giữ không được, đành phải nói đợi 2 ngày nữa chuẩn bị chu đáo, rồi mời họ đến ăn một bữa. Buổi tối, chị cả đích thân vào bếp, nấu một bàn toàn món ngon. Bữa cơm cả nhà 6 người vui vẻ đầm ấm, đồ ăn trên bàn tuy không tinh tế như đồ ăn do đầu bếp ở trang viên Hemingway làm nhưng lại tràn ngập hương vị gia đình. Nghĩ đến việc mình chỉ có thể có được không khí này vào mỗi dịp Tết, Trương Dịch cảm thấy ăn cơm càng ngon hơn. Tiểu Vũ vừa ăn cơm vừa nhìn Trương Dịch, cô bé hiểu chuyện biết rằng chính cậu mình đã giúp mình rời khỏi ngôi nhà đó, vì vậy cô bé gắp một miếng sườn lớn trong đĩa bỏ vào bát Trương Dịch. Cậu ơi, cho cậu ăn này. Trương Dịch ngẩng đầu lên, thấy vẻ mặt đầy mong đợi của cô bé, hắn lập tức cười. Ngon, Tiểu Vũ cũng ăn đi. Hắn cũng gắp một miếng cho Tiểu Vũ. Ba mẹ Trương Dịch không phản đối việc con gái lớn chuyển đến ở bên cạnh họ, làm cha mẹ ai mà không mong con cái mình được sống tốt hơn. Rời xa bà già phiền phức đó, sau này con gái lớn cũng ít phải tức giận hơn. Chỉ có điều mẹ Trương Dịch vẫn hỏi, chuyện này đã nói với Lưu Khải nhà con chưa? Chị cả hơi nhíu mày, rồi vừa nhét mấy hạt cơm vào miệng vừa nói, một lát nữa chị sẽ nói với anh ấy. Ba Trương Dịch là Trương Đại Dân vừa nhâm nhi rượu vừa vui vẻ nói, này, nó có ý kiến gì được, nhà mà Tiểu Dịch mua cho nó ở không, chẳng phải tốt hơn nhà ở làng của họ sao? Cũng đỡ phải hầu hạ ba mẹ nó hàng ngày. Làng Trương ở thị trấn, còn làng Hạ Liễu thì ở trong thôn. Mặc dù đều là nơi nghèo nàn nhưng nói chung người ở thị trấn đều có cảm giác mình hơn hẳn. Vì giao thông thuận tiện hơn, mua sắm ở thị trấn cũng tiện nên nhà ở thị trấn chắc chắn đắt hơn nhà của lão Lưu không ít. Chị cả không nói gì, Trương Dịch thấy phản ứng của chị cả cũng nhận ra rằng mọi chuyện không đơn giản như vậy. Mặc dù ở nhà chị cả luôn là người quyết định mọi chuyện nhưng nói chung cũng chỉ là những chuyện vặt vãnh trong gia đình. Nhưng lần này, Trương Dịch chạy đến nhà đánh sưng mặt cả nhà em trai anh rể, nếu anh rể biết được sẽ có phản ứng thế nào? E là không chỉ đơn giản là tức giận đâu. Trương Dịch nghĩ đến điều này, trong lòng cũng có chút bất lực. Lúc đó hắn cũng tức lắm, chẳng nghĩ ngợi gì đã đánh luôn. Hoàn toàn không nghĩ đến cảm nhận của anh rể. Tuy nhiên, ngay cả khi lúc đó hắn rất tỉnh táo, hắn vẫn sẽ làm như vậy. Bắt nạt chị cả và cháu trai, cháu gái của hắn, không ai được phép làm điều đó cả. Một nhà 6 người đang ăn cơm, điện thoại của chị cả đột nhiên reo lên. Chị vội vàng lấy điện thoại ra khỏi túi, nhìn thông báo trên điện thoại, đúng là anh rể gọi đến. Xong rồi, cả nhà này chắc chắn đã đi mách lẻo với Lưu Khải rồi. Biểu cảm của chị cả có chút không ổn, lần này về, hai vợ chồng chắc chắn sẽ cãi nhau một trận. Cả nhà bà Lưu không phải là người dễ tính, tuyệt đối không thể nuốt trôi cục tức này. Thấy em trai mình không dễ chọc, họ lập tức nghĩ đến việc để Lưu Khải ra mặt chút giận thay họ. Thằng ngốc này. Chị cả tức giận mắng nhỏ một câu. Anh rể thì tốt ở mọi mặt, chăm chỉ làm việc, cũng lo cho gia đình. Chỉ có một điểm, tính tình quá nhu nhược, lại quá hiếu thảo. Những năm gần đây, chị cả không ít lần cãi nhau với ba mẹ và em trai anh rể nhưng anh rể luôn nói, đều là người nhà, có thể nhường nhịn thì nhường nhịn đi. Sau đó chị cả mới dọn ra khỏi nhà, mở một quán ăn ở Trấn Sơn, bình thường nếu không phải để trông con thì chị cũng không muốn về. Ba mẹ Trương Dịch thấy biểu cảm của chị cả không ổn, liền hỏi một câu, là Lưu Khải gọi đến à? Nó ăn cơm chưa? Không thì gọi nó sang ăn cùng đi. Chị cả vội vàng nở nụ cười trên mặt, ôi, anh ấy là đầu bếp, không đói được đâu. Chắc là thấy lâu rồi con không về nên hỏi thăm thôi, con ra nói rõ với anh ấy là được, mọi người cứ ăn trước đi. Chị cả nói xong liền cầm điện thoại đi ra ngoài. Trương Dịch thấy cảnh này thì nhướng mày. Thế nào, đây là đến để hỏi tội à? Ba mẹ Trương Dịch thấy dáng vẻ của con gái cả có chút kỳ lạ. Có chuyện gì vậy? Sao ba thấy như thể viện viện có chuyện gì không nói với chúng ta vậy? Đúng vậy, gọi điện thoại còn chạy ra ngoài gọi, có chuyện gì mà không thể nói trước mặt chúng ta. Ba mẹ Trương Dịch không hề hồ đồ, kết hợp với việc Trương Tư Uyên dắt theo hai đứa trẻ chuyển đến, lập tức nghĩ ra là vì cô ấy và nhà chồng đã xảy ra mâu thuẫn. Lý Tú Hoa nhìn về phía Trương Dịch, hôm nay là Trương Dịch đã đến đón cả nhà ba người Trương Tư Viện về.
Tiểu Dịch, con còn chuyện gì chưa nói với chúng ta à? Ba thấy sắc mặt chị cả con không ổn lắm. Lúc đó Trương Dịch chỉ nói với họ rằng chị cả và mẹ chồng xảy ra chút mâu thuẫn, sợ hai đứa trẻ bị bắt nạt nên mới đón chúng về, còn chuyện cụ thể thì hắn không nói rõ. Bây giờ mẹ hỏi đến, Trương Dịch cũng không giấu giếm, chuyện này căn bản không giấu được, hai làng cách nhau rất gần, không bao lâu nữa tin đồn sẽ truyền khắp nơi. Con đánh mẹ chồng chị ấy, tát bà ta 2 cái, còn đánh cả nhà con trai út của bà ta một trận. Trương Dịch bình tĩnh nói. Lý Tú Hoa giật mình, trời ơi, con đúng là gan lớn. Trương Đại Dân đang uống rượu, nghe Trương Dịch nói vậy thì mắt sáng lên. Ha ha ha, làm tốt lắm, con trai, mụ già đó đáng bị đánh, cả nhà chúng nó đều không phải là thứ tốt lành gì. Hai vợ chồng họ và bà Lưu đã làm thông gia 10 mấy năm, đương nhiên biết tính tình của cả nhà họ. Thực ra năm thứ 3 sau khi chị cả lấy chồng, chỉ vì sinh ra đứa con gái là Tiểu Vũ mà đã bị bà lão chê bai rất lâu, còn cầm cả cán bột đánh chị cả mấy cái. Lúc đó chị cả tức giận bỏ về nhà mẹ đẻ, kết quả Trương Đại Dân trực tiếp lái xe 3 bánh đến, ngay tại chỗ tát bà Lưu 2 cái. Lúc đó chồng chị đứng ngay bên cạnh nhưng không dám hó hé một tiếng. Sau đó bà lão quả nhiên biết điều hơn, không dám bắt nạt chị cả nữa nhưng lại trút hết cơn giận lên hai đứa con của chị cả. Lý Tú Hoa thở dài, ôi, lại là chuyện đau đầu, giờ phải làm sao đây? Con gái đã gả đi, làm cha mẹ chỉ mong con có cuộc sống ổn định và hạnh phúc. Theo suy nghĩ giản dị của Lý Tú Hoa, gia đình hòa thuận thì mọi chuyện sẽ tốt đẹp. Con gái sau khi lấy chồng thì dù quan hệ mẹ chồng nàng dâu không tốt lắm nhưng cũng không nên xé rách mặt khiến cả nhà chia rẽ. Trương Dịch buông đũa đứng dậy, anh xoa đầu Tiểu Vũ ngoan ngoãn, nói với ba mẹ đừng lo chuyện này. Con đã cảnh cáo nhà họ rồi, họ không dám đến đây gây chuyện đâu. Ba mẹ Trương Dịch nhìn Trương Dịch, yên tâm gật đầu. Đúng vậy, con trai mình bây giờ đến cả quan huyện cũng phải nịnh nọt thì nhà bà Lưu lão thái tính là cái gì? Trương Dịch nhìn Tiểu Vũ, đôi mắt to tròn của cô bé tràn đầy lo lắng. Những chuyện xảy ra ban ngày cô bé vẫn còn nhớ rất rõ, sợ lại xảy ra chuyện gì đó. Giống như mấy năm trước, vốn tưởng rằng có thể rời khỏi ngôi nhà đó nhưng cuối cùng vẫn bị bà nội ầm ĩ bắt về. Không sao đâu, sau này sẽ không ai bắt nạt các con nữa, ăn cơm đi nào. Trương Dịch cười nói với cô bé. Tiểu Vũ gật đầu, nhìn cậu với ánh mắt đầy tin tưởng. Trương Dịch liếc nhìn ra cửa lớn, chị cả đang nói gì đó với anh rể, hắn khẽ thở dài, bước ra ngoài. Ra khỏi cửa, Trương Tư Uyên nghe điện thoại, đầu dây bên kia trực tiếp truyền đến giọng nói có phần tức giận của anh rể. Tư Viện, em trai em có phải đến nhà mình, đánh mẹ anh, đánh Nhị Hắc và Tiểu Cương không? Chị cả cau mày, họ gọi điện cho anh à? Gọi điện gì chứ? Giọng anh rể đột nhiên kích động, mẹ anh và em trai anh đều đến đây. Mẹ anh mặt sưng húp thế kia, các người làm cái trò gì vậy? Cho dù bà ấy có sai thì cũng là người già, em không thể đánh bà ấy như vậy, còn đánh vào mặt bà ấy nữa. Em bảo anh, một đứa con trai như anh phải làm sao? Chị cả cau mày chặt hơn. Cô vẫn xem thường sự dai dẳng của bà Lưu, chiều bà ta mới bị đánh, chưa được bao lâu mà đã trực tiếp tìm đến tận quán ăn của họ. Bà già này rất thông minh, bà ta biết Trương Dịch và Trương Đại Dân không dễ chọc nên chạy đến chỗ con trai cả của mình, muốn để con trai cả ra mặt thay bà ta. Anh có biết chuyện gì đã xảy ra không? Bà ta động thủ đánh Tiểu Vũ, em trai em thấy không đành lòng nên mới ra tay. Người già đánh trẻ con thì sao? Hồi nhỏ chúng ta đứa nào mà chẳng bị đánh, hồi nhỏ anh có từng bị đánh không? Chỉ vì bà ấy đánh Tiểu Vũ 2 cái mà em trai em tát mẹ anh 2 cái. Bà ấy đã lớn tuổi rồi, lỡ có mệnh hệ gì thì phải làm sao? Lúc này anh rể rất tức giận, hôm nay hắn còn đang làm ăn thì mẹ già đột nhiên dẫn em trai đến cửa hàng, trước mặt anh khóc lóc kể lể. Tố cáo con dâu cả dẫn em trai xông vào nhà, sau đó túm lấy bà đánh túi bụi. Anh rể là người trọng nam khinh nữ, mặc dù hắn cũng biết mẹ già thương con trai út hơn, đối xử với hắn không tốt lắm, nhưng hắn vẫn rất hiếu thuận. Thấy mẹ già bị đánh thảm thương như vậy, bên cạnh còn có em trai thêm dầu vào lửa, cơn tức trong lòng hắn bùng một cái là bùng lên. Chị cả tức đến bật cười, theo ý anh thì Tiểu Vũ bị đánh chết cũng không sao đúng không? Trong mắt anh chỉ có mẹ anh, không có mẹ con chúng tôi sao? Tôi nói cho anh biết. Chị cả cũng đầy bụng lửa, lúc đó thấy tay Tiểu Vũ bị đánh chảy máu, người làm mẹ như chị là đau lòng nhất. Bây giờ bà mẹ chồng độc ác kia lại vu oan giá họa, hơn nữa chồng chị còn giúp bà mẹ chồng chỉ trích chị, làm sao chị có thể chịu đựng được. Đang định cãi nhau một trận ra trò với anh rể thì điện thoại trong tay chị đột nhiên bị giật mất. Trương Dịch đứng sau chị cả, nhìn điện thoại, giọng bình tĩnh nói, chị cả bình tĩnh nào, chuyện này để em nói chuyện với anh rể. Bây giờ chị đang nóng giận, càng cãi nhau càng tệ. Trương Dịch biết chắc chắn là anh rể gọi điện đến nên theo chị cả ra ngoài. Anh rể đầu óc khá thẳng thắn, tính cách cũng đơn giản.
Đây vừa là ưu điểm vừa là khuyết điểm của hắn ta. Những năm gần đây, mẹ hắn thiên vị em trai đã lấy được không ít lợi ích, toàn bộ đều trợ cấp cho em trai, hắn vẫn có thể vui vẻ. Trước đây Trương Dịch không muốn quản, vì đó là chuyện gia đình của người khác. Nhưng bây giờ thì khác rồi, vì bây giờ Trương Dịch có tiền rồi, chắc chắn sẽ giúp chị cả. Nếu anh rể vẫn như vậy thì chẳng khác nào dùng tiền của hắn để nuôi lũ sói mắt trắng, Trương Dịch làm sao có thể đồng ý. Hơn nữa, hắn không muốn chị cả và anh rể vì chuyện này mà cãi nhau to nên quyết định đích thân nói chuyện với anh rể. Trương Dịch cầm lấy điện thoại, dặn chị cả một câu, chị cả về ăn cơm đi. Em sẽ nói chuyện tử tế với anh rể, yên tâm, em sẽ giải quyết ổn thỏa. Chị cả vốn đang tức giận, đang định cãi nhau một trận ra trò với anh rể. Thấy em trai đến, đột nhiên cảm thấy hơi xấu hổ. Này, Tiểu Dịch, để em phải lo lắng rồi. Trương Dịch cười lắc đầu, có chuyện gì to tát đâu. Chúng ta là người một nhà, em chắc chắn phải giúp chị rồi. Được rồi, chuyện này để em xử lý. Vậy em nói chuyện với anh ấy, nếu anh ấy dám nói linh tinh, em cứ xé miệng anh ấy. Chị cả buông lời dọa nạt, dưới sự ra hiệu của Trương Dịch, quay về phòng. Trương Dịch lúc này mới buông tay che micro, đưa điện thoại lên bên tai. Alo, anh rể. Bên kia, Lưu Khải nghe thấy giọng nói của Trương Dịch, đột nhiên cũng trở nên hơi căng thẳng. Nếu như trước đây, em vợ mà dám làm chuyện như vậy, hắn sẽ không nói hai lời mà mắng cho một trận. Nhưng bây giờ Trương Dịch quá lợi hại rồi, khiến hắn phải ngước nhìn. Hơn nữa, em vợ lại cho nhà họ 20 vạn, trong lòng Lưu Khải vốn đã cảm kích hắn còn không kịp, sao có thể mở miệng mắng được. Nếu không phải vì Trương Dịch đánh mẹ già, hắn còn thật sự không tiện nói chuyện tiếp với Trương Dịch. Tiểu Dịch, anh rể gọi tên Trương Dịch, ấp úng mãi không biết nên nói gì cho phải. Trương Dịch lại thản nhiên nói, ăn cơm chưa? Ừ, ăn tạm thôi. Ăn xong thì ra ngoài một chuyến, em nói chuyện với anh một lát. Đợi lát nữa đóng cửa hàng, em lái xe đợi anh ở đầu cầu phía nam. Nói xong câu này, Trương Dịch trực tiếp cúp điện thoại. Đàn ông nói chuyện với nhau, dùng điện thoại thì không nói rõ được, chỉ có thể nói chuyện trực tiếp mới được. Lưu Khải hít sâu một hơi, trong lòng vừa tức giận vừa căng thẳng, vô cùng phức tạp. Hắn rất biết ơn Trương Dịch, ban đầu cũng rất mong em vợ có thể giúp gia đình họ có cuộc sống tốt đẹp hơn. Nhưng đánh mẹ đẻ, là đàn ông thì không thể nhịn được. Sau lưng Lưu Khải, bà Lưu và em trai hắn ngồi trên ghế, mắt nhìn hắn ta gọi điện thoại. Thấy Lưu Khải đột nhiên mất hết khí thế, còn buông điện thoại xuống, bà cụ lập tức sốt ruột. Nói con này, con nói với con dâu thế nào, chuyện đánh mẹ thế là xong à? Con, mẹ nuôi con hơn 30 năm đúng là uổng công. Bà cụ tức giận chỉ tay vào Lưu Khải, tay run rẩy. Lưu Khải vội vàng cười nói với bà cụ, mẹ, không phải. Vừa nãy nói chuyện với con là em trai của Viện Viện. Anh ấy bảo lát nữa con ra ngoài nói chuyện với anh ấy. Bà Lưu vừa nghe là Trương Dịch, lông mày dựng ngược lên. Chính là thằng danh con này đánh mẹ, chuyện này không thể bỏ qua, nó không phải có tiền sao. Phải bồi thường tiền thuốc men cho mẹ, cho em trai và cháu trai con. Còn phải bắt con dâu con trước mặt mọi người trong làng quỳ xuống xin lỗi mẹ. Lưu Nhị Hắc ở bên cạnh cũng phụ họa, đúng vậy, anh, rốt cuộc nhà anh ai làm chủ. Anh cứ trơ mắt nhìn mẹ và em trai bị đánh, đến một tiếng cũng không dám kêu à. Anh có biết người trong làng nói anh thế nào không? Nói anh trước mặt vợ như một đứa cháu vậy, cô ta nói gì thì anh nghe nấy. Lưu Khải bị mẹ và em trai nói cho đỏ mặt, lớn tiếng nói, các người đừng nói nữa. Hôm nay tôi sẽ cho các người thấy, trong nhà này lời tôi có được tính không. Đợi tôi đi tìm em trai cô ta, tính sổ rõ ràng với hắn ta. Hắn tức giận tháo tạp dề ném lên bàn, các người ở đây trông cửa hàng cho tôi sẽ nhanh chóng quay lại. Nói xong, hắn ta hùng hổ đạp xe ba bánh ở cửa, hướng về phía cây cầu lớn ở phía nam làng. Bà Lưu và Lưu Nhị Hắc nhìn hắn ta rời đi, lúc này mới lộ ra vẻ mặt hài lòng. Lưu Nhị Hắc có chút lo lắng nói với bà cụ, mẹ, anh trai con ngốc nghếch như vậy, anh ấy có quản được vợ không? Bà Lưu hừ lạnh một tiếng, đừng thấy anh con đầu óc chậm chạp nhưng từ nhỏ đến lớn anh con không dám nói một chữ không với mẹ. Lần này cái đồ vô liêm sỉ kia đánh mẹ, nhất định phải bắt nó đưa tiền cho chúng ta, con trai mẹ, phải nghe lời mẹ. Bà cụ vẻ mặt tự tin, rất đắc ý với cách giáo dục của mình. Lưu Nhị Hắc cười hì hì, tiện tay lấy một chai bia trong tủ lạnh bên cạnh tự mở ra. Phải nói là mẹ giỏi thật, chị dâu muốn đấu với mẹ còn kém xa lắm. Này, thằng nhóc kia trông có vẻ kiếm được khá nhiều tiền, lát nữa phải bắt nó đưa nhiều tiền hơn. Để anh cả mở lời, chúng ta chỉ cần ngồi xem. Bên cầu đầu làng, Trương Dịch lái chiếc Bentley Continental của Vương Lỗi đỗ ở đó, vừa hút thuốc vừa đợi anh rể đến. Khoảng 10 phút sau, anh rể Lưu Khải đạp xe thở hồng hộc đến. Bốp, một tiếng, chiếc xe đạp cắm chặt xuống đất. Anh rể hùng hổ hét lên,
Trương Dịch, tôi đến rồi. Trương Dịch quay đầu nhìn lại, anh rể mặt đầy tức giận, xem ra là sau khi nhận được điện thoại của mình thì đã vội vàng đạp xe đến, đúng là không chậm trễ chút nào. Trương Dịch cũng không nói gì, đưa tay chỉ vào chiếc Continental, lên xe đi, chúng ta tìm một nơi yên tĩnh nói chuyện. Anh rể quay đầu nhìn con đường lớn, cây cầu lớn nối liền với đường quốc lộ, người qua lại tấp nập quả thực không phải là nơi để nói chuyện. Hắn ta gật đầu, chuyện này đúng là không tiện nói ở nơi đông người. Được, chúng ta đi thôi. Hắn ta nói với giọng cứng nhắc. Trương Dịch đi tới mở cửa xe tự nhiên ngồi vào ghế lái, anh rể liếc nhìn chiếc Bentley Continental, bàn tay đang đưa ra đột nhiên cứng đờ giữa không trung. Vừa nãy hắn ta còn đang nấu ăn trong tiệm, mặc dù đã lau sạch tay nhưng người ở trong bếp lâu rồi, luôn cảm thấy tay có dầu mỡ. Còn tay nắm cửa của Bentley Continental lại sạch sẽ bóng loáng như vậy, thậm chí để lại một dấu vân tay cũng khiến người ta cảm thấy như đang phạm tội. Hắn ta vô thức nhìn chiếc xe đạp của mình, rồi lại nhìn chiếc Bentley trước mặt. Khoảng cách rõ ràng là quá lớn. Sao vậy? Giọng nói của Trương Dịch từ trong xe nhàn nhạt truyền đến. Lưu Khải nuốt nước bọt, nghiến răng, cũng không quan tâm đến chiếc xe đạp đã đi được 5-6 năm nữa, hắn ta lấy hết can đảm kéo cửa xe, ngồi phịch xuống ghế trong xe. Nghĩ đến chuyện Trương Dịch đã tát mẹ mình 2 cái, cơn tức giận trong lòng Lưu Khải lại dâng lên từng chút một. Tiểu Dịch, hôm nay cậu đến nhà tôi, đánh mẹ tôi đúng không? Lưu Khải trầm giọng hỏi. Trương Dịch không ngoảnh đầu lại, nhàn nhạt hỏi, anh biết tại sao tôi đánh bà ta không? Lưu Khải trợn tròn mắt, vội vàng phản bác, bất kể vì lý do gì, bà ấy dù sao cũng là bậc bề trên. Sao cậu có thể đánh một người lớn tuổi như vậy, lại còn đánh vào mặt? Đến cả trẻ con 3 tuổi cũng biết, đánh người không được đánh vào mặt. Đối mặt với sự tức giận của Lưu Khải, Trương Dịch vẫn rất bình tĩnh. Xem ra anh không biết chuyện gì đã xảy ra lúc đó. Vậy tôi sẽ nói cho anh một câu đơn giản thôi, lúc đó đứa cháu đích tôn của bà ta, tức là con trai của em trai anh muốn cướp đồ chơi tôi mua cho Tiểu Vũ. Sau đó bà lão này trực tiếp đi qua giật đồ từ tay Tiểu Vũ, ha ha, đó còn là cháu gái ruột của bà ta, một đứa trẻ mới chỉ 9 tuổi, bà ta cũng nỡ ra tay. Tiểu Vũ không đưa, bà ta liền động thủ đánh. À đúng rồi, anh cũng biết đến cả trẻ con 3 tuổi cũng hiểu đánh người không được đánh vào mặt, nhưng lúc đó mẹ anh định đánh chính là vào mặt Tiểu Vũ. Sao vậy, mẹ anh là người, còn con gái anh không phải người sao? Giọng điệu của Trương Dịch rất bình tĩnh, gần như không có một chút gợn sóng nào. Nhưng những lời hắn ta nói ra lại câu nào cũng đâm thẳng vào tim, đầy châm chọc. Lưu Khải nghe xong những lời này liền cau mày, đầu đuôi sự việc lúc đó hắn ta chỉ nghe mẹ và em trai kể lại một lần. Còn chuyện về Tiểu Vũ cũng được kể qua loa cho xong, không nói chi tiết như vậy. Nhưng bây giờ nghe Trương Dịch nói như vậy, hắn ta vẫn rất không phục. Người già đánh trẻ con không phải là chuyện bình thường sao? Từ nhỏ chúng ta cũng đều bị đánh lớn lên. Huống hồ đều là người một nhà, cũng không đến nỗi vì chuyện này mà làm căng thẳng như vậy chứ. Trương Dịch ngoáy ngoáy tai, không nói gì. Hôm nay hắn ta gọi Lưu Khải đến đây không phải để giảng đạo lý với hắn ta, những chuyện vặt vãnh này cũng không thể nói rõ ràng được. Hôm nay, hắn ta muốn nói cho Lưu Khải biết thế nào là hiện thực. Chiếc xe nhanh chóng chạy dọc theo con đường đến bờ con sông nhỏ ở phía nam. Xuống xe đi. Trương Dịch xuống xe, gió đêm thổi qua, mang theo hương thơm tươi mát của cánh đồng lúa không xa, khiến người ta lập tức cảm thấy tinh thần sảng khoái. Lưu Khải cũng xuống xe, nhìn Trương Dịch, cau mày hỏi, lần này nhất định phải cho mẹ tôi và nhà em trai tôi một lời giải thích. Nếu không, sau này tôi còn về nhà thế nào, còn gặp bà con lối xóm thế nào? Trương Dịch từ từ rút một bao thuốc lá hạc hoàng từ trong túi ra, rồi không vội không chậm châm thuốc, tiện tay cũng đưa cho Lưu Khải một điếu. Lưu Khải do dự một chút, nhận lấy nhưng không châm. Anh rể, trong mắt anh, vợ con và 2 đứa con quan trọng hơn, hay mẹ anh quan trọng hơn? Trương Dịch mỉm cười hỏi. Lưu Khải sửng sốt, hắn ta còn chưa kịp trả lời thì Trương Dịch đã xua tay ngăn hắn ta lại, rồi tự nói, tôi không biết, tôi cũng không quan tâm, vì đó chỉ là suy nghĩ của anh. Nhưng trong mắt tôi, tất nhiên là chị gái và các cháu ngoại của tôi quan trọng hơn. Còn mẹ anh và em trai anh thì liên quan gì đến tôi? Nói dễ nghe thì chúng ta là họ hàng, nhưng nói thật thì chỉ có chị gái và các cháu ngoại của tôi mới thực sự có quan hệ huyết thống với tôi. Vì vậy, bất kể anh nghĩ thế nào nhưng đối với tôi, mẹ anh trong mắt tôi thực sự không có địa vị gì. Lưu Khải nghe xong lời này lập tức có chút nóng nảy, Trương Dịch đưa tay ngắt lời hắn ta, không để anh ta nói. Anh đừng vội, tôi chỉ nói đúng sự thật thôi. Ha ha, coi như tôi nói đùa vậy, thực ra chúng ta cũng không có quá nhiều quan hệ. Nếu không phải vì chị gái tôi thì anh nói xem chúng ta có thể có mối liên hệ gì. Trương Dịch cười chỉ vào mình và Lưu Khải. Vì vậy, ai bắt nạt chị gái tôi và các cháu ngoại của tôi sẽ không tha cho người đó. Anh bênh vực mẹ anh và em trai anh có lý lẽ của anh, tôi có lý lẽ của tôi.
Tất nhiên, những chuyện trong nhà anh, tôi cũng không muốn quản, dù sao xử lý thế nào cũng là chuyện của anh. Chỉ là nếu ảnh hưởng đến chị gái tôi và các cháu ngoại của tôi không thể không quản. Lưu Khải mặt đỏ bừng, kích động nắm chặt tay nói, nhưng đó là chuyện nhà tôi. Vợ cậu là chị tôi, cháu gái và cháu trai anh là con tôi. Trương Dịch gật đầu, tôi cũng không nói không phải. Chỉ là chúng ta bàn riêng từng chuyện, cũng không ảnh hưởng gì. Nhưng mà, bây giờ tình hình lại có chút khác rồi. Hắn ta rít một hơi thuốc, bình tĩnh nói. Anh cũng biết, bây giờ tôi rất giàu, tôi là người coi trọng tình cảm, đương nhiên sẽ không bạc đãi gia đình mình. Chỉ là, ai mới thực sự là gia đình tôi? Tất nhiên là chị gái tôi và các cháu ngoại của tôi. Hắn ta nhìn Lưu Khải, cười mị mị nói, anh rể, tất nhiên cũng là gia đình tôi rồi. Dù sao thì anh cũng phải là anh rể của chị gái tôi. Lưu Khải có phần chậm hiểu nhưng mơ hồ nhận ra có điều gì đó không ổn trong lời nói của Trương Dịch. Nhà tôi sắp sửa sang lại rồi, anh biết chứ. Tôi tiện thể mua một căn nhà bên cạnh nhà tôi, tặng cho chị gái tôi. Chị ấy đưa con đi học cũng tiện, không cần nhờ người giúp đỡ nữa. Ngoài ra vài ngày nữa tôi sẽ đến huyện một chuyến, mở cho chị gái tôi một khách sạn lớn hơn để chị ấy quản lý. Lưu Khải nghe Trương Dịch nói một chàng như vậy, không khỏi có chút rung động. Khách sạn lớn ở thành phố Linh Quỳ, hắn ta nằm mơ cũng không dám nghĩ tới. Ôi, đáng tiếc quá. Trương Dịch đột nhiên thở dài, thực ra tôi định để chị gái tôi theo tôi đến thành phố Thiên Hải. Dù sao thì tài sản của tôi ở đó, cũng có vài khách sạn, đó là khách sạn 5 sao đấy. Trương Dịch cười nói với Lưu Khải. Khách sạn 5 sao? Lưu Khải vô thức nuốt nước bọt, nói cho chúng tôi là cho chúng tôi luôn sao? Trương Dịch dựa vào xe, vừa hút thuốc vừa thản nhiên nói, tất nhiên là khách sạn vẫn phải để dưới tên tôi. Dù sao thì, nếu đưa thẳng cho chị gái tôi thì về mặt pháp luật sẽ gọi là tài sản chung. Ha ha, thực ra cũng không có gì nhưng tôi luôn cảm thấy bây giờ không phải là thời điểm thích hợp. Tôi sẽ để chị gái tôi quản lý trước, sau này khoảng 10 năm nữa nếu thấy mọi mặt đều phù hợp thì sẽ trực tiếp chuyển cho các anh chị. Da đầu Lưu Khải đã tê dại. Trương Dịch làm như vậy, hắn ta đã bộc lộ rõ ý tứ của mình, là để phòng ngừa mình sao? Hắn ta ngẩng đầu nhìn những vì sao trên bầu trời, có chút cảm khái nói, chị gái tôi từ nhỏ học hành rất tốt nhưng chưa học hết cấp 3 thì đã nghỉ học. Lúc đó là vì tôi và em gái tôi cần được chăm sóc nên chị ấy đã từ bỏ cuộc đời của mình. Vì vậy, tôi và em gái tôi đã thề, sau này nếu có tiền đồ nhất định phải để chị gái tôi sống hạnh phúc. Bây giờ tôi đã có khả năng này, tất nhiên phải cố gắng hết sức. Vì vậy, nếu ai khiến chị ấy không vui, tôi tuyệt đối sẽ không tha cho người đó. Trương Dịch nhìn Lưu Khải, dùng giọng điệu đùa giỡn nói thật, anh thật may mắn, lúc trước có thể cưới được chị gái tôi. Nếu không thì chỉ dựa vào địa vị của Trương Dịch tôi bây giờ ở tỉnh Giang Nam. Cho dù là bây giờ tôi gả chị gái tôi đi thì những người cầu hôn cũng phải xếp hàng từ Trương Gia Trấn đến thành phố Thiên Hải. Ha ha ha. Lưu Khải dù có chậm hiểu đến đâu, lúc này cũng hiểu được ý tứ trong lời nói của Trương Dịch. Ly hôn, hắn ta gần như không hề úp mở mà nói cho mình biết chuyện này. Lúc đầu, Lưu Khải vì mẹ mình bị đánh mà máu nóng bốc lên, lúc này như bị một chậu nước lạnh dội từ đầu xuống, hơn nữa còn lạnh thấu tim. Đúng vậy, Trương Dịch bây giờ là thân phận gì? Tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế nổi tiếng khắp Giang Nam. Chị gái anh ta cho dù có ly hôn rồi đi lấy chồng, cho dù là còn mang theo 2 đứa con thì cũng sẽ có một đám người khóc lóc cầu xin muốn cưới cô ấy. Hãy nhìn lại bản thân mình, chỉ là một đầu bếp bình thường. Lưu Khải nhận ra, bây giờ mình trước mặt vợ, thực sự không có tư cách lên tiếng. Bởi vì có người em rể lợi hại này ở đây. Lưu Khải đứng ngây tại chỗ, sắc mặt có chút tái nhợt. Trương Dịch nhìn thấy, cười mỉm vươn tay vỗ vai hắn ta. Anh rể, anh ngẩn người ra làm gì vậy? Ha ha ha, tôi chỉ đùa với anh thôi. Dù sao thì, anh với chị gái tôi cũng đã có tình cảm 10 mấy năm rồi, lại có 2 đứa con. Cuộc sống vợ chồng như vậy rất ổn định, ngoài việc gia đình anh hơi phiền phức thì tôi thấy không có gì đáng chê trách cả. Lưu Khải nuốt nước bọt, trái tim lơ lửng cũng buông xuống một chút. Hắn ta vẫn không nói gì, vì không biết mình nên nói gì. Lúc đầu đến đây, hắn ta tức giận lắm, muốn mắng cho Trương Dịch một trận. Nhưng bây giờ hắn ta mới phát hiện ra, mình có tư cách gì để nổi giận trước mặt Trương Dịch. Về thực lực, hai người chênh lệch quá lớn, về ăn nói, hắn ta cũng vụng về, bị Trương Dịch nói cho lạnh thấu tim. Trương Dịch nhanh chóng hút hết điếu thuốc, lại châm một điếu nữa, thấy điếu thuốc kẹp trong tay Lưu Khải, hắn ta đưa bật lửa qua. Lưu Khải ngẩn người, vội đưa điếu thuốc lại gần cũng châm lửa. Hai người cùng nhau hút một hơi thuốc, Trương Dịch thoải mái vô cùng, còn Lưu Khải thì căng thẳng và phức tạp hiện rõ trên mặt. Phù, Trương Dịch nhả ra một vòng khói, rồi vứt điếu thuốc chỉ mới hút một hơi xuống đất. Vài ngày nữa tôi sẽ đi mua khách sạn, còn nhà thì tôi đã mua rồi. Sau này các anh chị có thể ở trên thị trấn,
không cần phải chạy về nhà thường xuyên nữa. Còn về thành phố Linh Quỷ, sau khi khách sạn xong xuôi thì các anh chị qua đó quản lý. Kiếm được tiền hay không không quan trọng, chủ yếu là chị gái tôi vui. Còn về gia đình anh, sau này nhà tôi và chị gái tôi về cơ bản là không muốn qua lại nữa, anh tự xử lý đi, không vấn đề chứ. Trương Dịch quay đầu lại, nhìn Lưu Khải hỏi. Lưu Khải nuốt nước bọt, biểu cảm bắt đầu có chút giãy giụa. Dù sao cũng là ba mẹ tôi, ôi. Ha, yên tâm, ai cũng biết anh là người con có hiếu. Cho nên đến lễ Tết gì đó, anh tự về mua chút đồ đến thăm họ, tôi không có ý kiến. Nhưng mà, anh nên biết rõ mình nên tiêu bao nhiêu tiền. Dù sao thì, tiền của tôi là để cho người nhà tôi sống tốt, chứ không phải để giúp đỡ người khác. Trương Dịch cười nói. Lúc này trong lòng Lưu Khải như có hàng chục cuộn len rối vào nhau, khiến hắn ta rối như tơ vò, không biết nên chọn thế nào. Ba mẹ mình sao? Thôi, ba mẹ đều thương em trai, thực ra không quan tâm đến hắn ta lắm. Lưu Khải tuy hiếu thuận nhưng không phải là đồ ngốc, hắn ta chỉ bị hạn chế bởi quan niệm đạo đức cá nhân nên vẫn luôn đối xử tốt với gia đình. Còn vợ con thì sao? Nửa đời sau của mình đều phải sống cùng họ, hơn nữa em rể lại lợi hại như vậy, sắp mua khách sạn lớn tặng họ rồi. Trong những ngày tháng sau này, có một chỗ dựa như vậy thì hoàn toàn có thể nói lời tạm biệt với những ngày tháng khổ cực mấy chục năm qua. Nên chọn thế nào, còn phải chọn sao? Lưu Khải vội vàng nói, Tiểu Dịch, xin lỗi, hôm nay là do tôi nhất thời bốc đồng. Tôi đã nghĩ kỹ rồi, sau này sẽ làm theo lời cậu. Trương Dịch hài lòng gật đầu. Diễn biến sự việc nằm trong tầm kiểm soát của hắn ta, chỉ cần anh rể không quá ngu ngốc thì hẳn sẽ hiểu được mối quan hệ lợi hại trong đó. Bây giờ không còn như trước nữa, nếu đổi lại là mấy tháng trước, hắn ta còn có thể vì chuyện ba mẹ mà cãi nhau ầm ĩ với chị gái. Nhưng hôm nay Trương Dịch đến đây chính là để cảnh tỉnh hắn, từ hôm nay trở đi, hắn chính là thằng ăn bám. Nhưng hắn phải ăn bám cho khéo, phải hiểu rõ vị trí của mình trong gia đình. Thấy Lưu Khải nhận lỗi, Trương Dịch cũng cười, đưa tay nhét một bao thuốc lá hoàng hạc trong túi mình vào túi hắn ta. Lưu Khải giật mình, vội vàng nói, thuốc đắt thế này không hợp đâu, tôi không hút được. Cứ cầm lấy đi, anh là chủ nhà hàng, sau này gặp khách quý thì mang ra tiếp khách cũng được. Trương Dịch cười nói, hơn nữa sau này quản lý khách sạn lớn, anh phải thường xuyên hút loại thuốc này. Lưu Khải lúc này mới cất thuốc đi. Trương Dịch vỗ vai hắn ta, thế là xong rồi. Sau này về nhà sống cho tốt, chỉ cần chị gái tôi vui vẻ hạnh phúc, sau này có gì cần cứ việc nói với tôi. Hắn ta không quên nhắc nhở, nhưng nhất định không được chọc chị gái tôi không vui, đây là yêu cầu duy nhất của tôi. Đối mặt với lời cảnh cáo của Trương Dịch, Lưu Khải liên tục gật đầu, vẻ mặt có chút ngượng ngùng nói, được, tôi nhất định sẽ nghe lời cậu. Lưu Khải bị Trương Dịch phân tích tình hình một cách trực tiếp, lúc này mới bừng tỉnh hiểu ra. Từ nay về sau, quan hệ giữa hắn ta và Trương Tư Viện không còn như trước nữa là chung sống với nhau, mà là hắn ta phải xem sắc mặt của Trương Tư Viện mà sống. Trương Dịch nói không sai, chỉ bằng bản lĩnh của Trương Dịch, đàn ông giỏi hơn hắn ta gấp trăm lần cũng tranh nhau giành giật cưới Trương Tư Viện. Nếu không phải vì tình cảm vợ chồng mười mấy năm, còn có hai đứa con đang tuổi ăn tuổi lớn, có lẽ Trương Dịch đã trực tiếp bảo Trương Tư Viện lựa chọn ly hôn rồi. Đến lúc đó, hắn ta còn có gì để nói nữa. Còn nổi nóng, hắn ta không hiểu rõ địa vị của mình trong gia đình. Sau khi giải quyết xong Lưu Khải, Trương Dịch kéo cửa xe, đi thôi, tôi đưa anh về. Quay về nói rõ mọi chuyện với người nhà anh, đừng có làm bậy nữa. Da đầu Lưu Khải hơi cứng, vì lúc này mẹ già và em trai hắn ta đang chờ hắn ta về trong tiệm. Tuy nhiên, dù có thế nào, hắn ta cũng phải nhẫn tâm nói rõ với mẹ già. Dù sao thì con người đều phải suy nghĩ cho bản thân mình. Trương Dịch lái xe đưa Lưu Khải đến cây cầu lúc nãy, chiếc xe đạp của hắn ta vẫn còn ở đó, may mắn là không bị ai lấy trộm. Tiểu Dịch, vậy tôi về trước nhé. Lưu Khải cưỡi xe cười thật thà. Đừng quên quay về gọi điện cho chị tôi, bây giờ cô ấy vẫn còn đang giận đấy. Trương Dịch cười nhắc nhở. Vâng, tôi nhất định sẽ dỗ dành cô ấy vui vẻ. Lưu Khải vội vàng nói. Nhìn chiếc xe đạp cũ nát của Lưu Khải, Trương Dịch thuận miệng nói, quay về tôi sẽ đổi cho anh một chiếc xe mới, sau này làm ông chủ rồi, không có một chiếc xe tử tế sao được. Lưu Khải vừa kinh vừa mừng, liên tục xua tay, không hợp đâu. Sao tôi có thể cứ đòi đồ của anh mãi được? Không sao, dù sao cũng không đáng mấy tiền, Trương Dịch nói một cách không quan tâm. Nhưng Lưu Khải lại quan tâm, trong mắt Trương Dịch không đáng mấy tiền, đối với hắn ta đó là số tiền cả đời cũng không kiếm được. Hắn ta ngượng ngùng gãi đầu, không biết nói gì, chỉ cười ngốc rồi đạp xe rời đi. Bên phía nhà hàng, mẹ già và em trai Lưu Khải đang ngồi trong đó, vừa rồi vội vàng chạy đến nên cũng chưa ăn gì. Thế là lấy nguyên liệu trong tủ lạnh của nhà hàng xào 2 đĩa, vừa ăn vừa đợi con trai cả về. Mẹ già Lưu ăn rất khỏe,
Một bàn xào 6-7 món, lấy hết cả thịt bò, thịt cừu trong tủ lạnh ra. Vừa ăn, bà vừa không quên dặn con trai út, Nhị Hắc, lát nữa ăn không hết thì gói mang về cho Tiểu Cương ăn. Nhị Hắc cười tươi, yên tâm đi mẹ, con vừa thấy trong tủ lạnh còn một gói đùi gà, mình cũng mang về. Mẹ già Lưu gật đầu đầy vui vẻ, cũng được. Chúng ta hiếm khi đến đây, trước đây đến lần nào, con đàn bà Trương Tư Viện kia cũng hết mũi hết mồm, không cho bà già này lấy một thứ gì. Hừ, bây giờ nó không ở đây, bà lấy, xem nó làm gì được bà. Đến lúc đó để con trai cả của tôi dạy cho cô ta một bài học, cho cô ta biết thế nào là lợi hại. Lưu Nhị Hắc suy nghĩ một chút, có chút lo lắng hỏi mẹ già, mẹ, cô ta thì không có gì lợi hại nhưng em trai cô ta hình như rất có bản lĩnh. Mẹ nói xem cô ta có nhờ em trai ra mặt không? Mẹ già Lưu nghe vậy, đắc ý hết môi, như thể Gia Cát Lượng thần cơ diệu toán. Cho nên chúng ta mới phải để anh cả con đi làm chuyện này chứ. Họ là vợ chồng cãi nhau thì ai cũng không quản được. Mẹ già anh minh. Lưu Nhị Hắc cười nịnh nọt. Mau ăn đi, lát nữa thức ăn nguội mất. Được rồi, thịt bò nhà anh cả không được, hơi dai. Lần sau bảo anh ấy mua nhiều đồ tươi một chút, cũng gửi về nhà 10 mấy cân. Hai mẹ con đang nói chuyện thì bên ngoài Lưu Khải đạp xe về. Bà Lưu vội vàng hỏi, Khải tử, con làm thế nào rồi, nhà họ đền tiền chưa? Lưu Khải dựng xe xong đi tới, vừa nhìn thấy đồ trong tủ lạnh của mình đã mất đi một mớ lớn, trên bàn ăn bày 6-7 món thịt, trong lòng hắn ta liền nổi giận. Lúc này hắn ta vừa được Trương Dịch chỉ bảo, tâm trạng đã có sự thay đổi rất lớn. Thực ra bây giờ nghĩ lại, những năm này mẹ già đối xử với hắn ta cũng không tốt nhưng lại luôn muốn lấy của hắn ta chút đồ. Trước đây Lưu Khải không nói, chỉ vì ngại đạo đức của mình và sĩ diện. Nhưng lời nói của Trương Dịch đã cho hắn ta dũng khí thay đổi hiện trạng. Sức mạnh lớn nhất để thay đổi hiện trạng chính là tiền. Có tiền thì có địa vị thì có gan. Mẹ, ai cho phép các người lấy thịt trong tủ lạnh của con nấu cơm, ngày mai con còn phải kinh doanh. Lưu Khải không vui hét lên. Bà Lưu nghe vậy ngẩn ra, đây có còn là đứa con trai ngốc nghếch nghe lời của bà không? Bà ta nhanh chóng nghiêm mặt, bốp, một tiếng đập đôi đũa xuống bàn. Đứa con bất hiếu, mẹ ăn chút đồ của con thì làm sao? Lưu Nhị Hắc vừa uống bia, cũng hùa theo hết mũi hết mồm la lối, đúng vậy, anh. Đây là mẹ của chúng ta, anh thái độ gì vậy? Suy nghĩ của Lưu Khải đã thay đổi, nhìn lại mẹ già và em trai, hắn ta mới bừng tỉnh hiểu ra, những năm này hóa ra mình một mực hiếu thuận, ngược lại khiến họ càng được nước lấn tới bóc lột mình. Hắn ta hít sâu một hơi, tức giận nói, vừa rồi các người chạy đến tiệm, đã đuổi hết khách của tôi rồi. Bây giờ lại ăn hết cả đồ tôi dùng để kinh doanh ngày mai, có muốn tôi đóng cửa tiệm không? Lưu Nhị Hắc không vui nói, đồ ăn hết thì anh đi mua thêm là được, chợ cũng chưa đóng cửa mà. Lưu Khải nổi giận, chỉ vào mũi Lưu Nhị Hắc mắng, nhiều thịt bò thịt cừu như vậy mày có biết bao nhiêu tiền không? Vài trăm tệ đấy, chính anh ở nhà có ăn nổi không? Mẹ già Lưu không biết con trai cả bị làm sao, chỉ cảm thấy trong lòng mình tủi thân vô cùng, tại sao đứa con trai cả luôn nghe lời, bà ta nói gì cũng nghe bây giờ lại dám phản kháng. Bà ta ôi giời ơi, một tiếng rồi khóc òa lên, trời ơi, đứa con bất hiếu như mi sao lại vô lương tâm thế, ta ăn vài miếng đồ của mi mà cũng không được à? Lưu Nhị Hắc vội vàng đỡ mẹ già, nhỏ giọng nói bên tai bà, mẹ, đừng quên chúng ta còn chuyện chính chưa hỏi, tiền đã đòi về chưa? Mẹ già Lưu nghe vậy, lập tức lau nước mắt, nghiến răng nghiến lợi chỉ vào Lưu Khải hỏi, ta hỏi mi, ta bảo mi đi đòi tiền thì mi đã đòi về chưa? Còn cái con dâu gây chuyện của mi, đến lúc đó phải bắt nó quỳ xuống dập đầu trước mặt cả làng cho ta. Con dâu, bây giờ cô ấy mới là mẹ của tôi chứ? Lời nói của Trương Dịch vẫn còn văng vẳng bên tai, nhìn lại dáng vẻ của mẹ già và em trai, nút thắt trong lòng Lưu Khải mấy chục năm nay cũng được mở ra. Ha ha, cha, mẹ, từ con hiếu, cha mẹ không từ, con cái không hiếu. Hóa ra bấy lâu nay, mình chỉ tự mình cảm động mình mà thôi. Thực ra, mẹ già căn bản không thương yêu hắn ta, vậy thì sự hiếu thuận của hắn ta có ý nghĩa gì? Bà ta có thể bất chấp gia đình mình có xảy ra mâu thuẫn hay không, chạy đến gây chuyện, vậy thì mình còn hiếu thuận cái gì? Lưu Khải đi tới, nhìn chằm chằm vào bà Lưu và Lưu Nhị Hắc. Mặc dù là anh em nhưng Lưu Nhị Hắc cao chưa đến 1m7, trông như một chú lùn, còn Lưu Khải lại cao 1m8. Cái tên ngốc nghếch to xác chính là nói về Lưu Nhị Hắc. Nhìn chằm chằm hai người từ trên cao như vậy, khiến Lưu Nhị Hắc cũng thấy sợ. Anh cả, rốt cuộc anh giải quyết thế nào rồi vậy? Hắn ta ngẩng cổ hỏi. Gân xanh trên mặt Lưu Khải nổi lên, từng chữ nói, từ hôm nay trở đi, các người đừng đến đây nữa. Vợ tôi không muốn nhìn thấy các người, con trai và con gái tôi cũng không muốn nhìn thấy các người. Sắc mặt của bà Lưu lão thái thái và Lưu Nhị Hắc lập tức thay đổi.
Tên ngốc nghếch to xác kia, rốt cuộc bây giờ đã làm sao vậy? Bà Lưu run rẩy chỉ tay vào Lưu Khải, mắng, rốt cuộc mày bị làm sao vậy? Có phải là con đàn bà kia đã cho mày uống thứ thuốc mê hồn gì không? Đừng có mắng vợ tôi nữa, nếu không thì dù bà có là mẹ tôi cũng không nể nang. Lưu Khải trừng mắt quát. Cơn tức giận khiến bà Lưu suýt ngã xuống đất. Đồ bất hiếu, mày làm tao tức chết mất. Bà Lưu khóc òa lên. Lưu Nhị Hắc cũng tức giận chỉ vào Lưu Khải, mắng, anh cả, anh là đồ súc sinh, sao có thể nói chuyện với mẹ như vậy? Lưu Khải vụng về nên từ nhỏ đến lớn đã chịu không ít thiệt thòi, cũng vì lý do này mà không được cha mẹ yêu thương. Không giống như em trai Lưu Nhị Hắc, miệng lưỡi trơn tru nên luôn được ba mẹ cưng chiều. Lưu Khải hít một hơi thật sâu, hắn ta cũng không muốn tiếp tục cãi nhau nữa, chỉ nhìn chằm chằm vào họ nói, các người mau đi đi, đi nhanh, sau này đừng đến đây nữa. Nói xong, hắn ta đi tới, một tay đỡ bà Lưu dậy, đẩy bà ta ra khỏi cửa. Lưu Khải cao to, Lưu Nhị Hắc và bà Lưu không thể so sánh với hắn ta, mặc dù cũng liều mạng chống cự, muốn làm loạn trong cửa hàng nhưng sức lực không cùng đẳng cấp. Lưu Khải đẩy họ ra khỏi cửa hàng, trực tiếp khóa cửa từ bên trong. Đồ bất hiếu, đồ súc sinh. Bà Lưu gào lên khản cả giọng, đứa con trai cả vốn rất nghe lời bây giờ lại mất kiểm soát, khiến bà ta tức điên lên. Bà ta cầm lấy một viên gạch ở bên cạnh, ầm một tiếng đập vào cửa nhưng Lưu Khải đã quyết định không để ý đến bà ta, chỉ đứng trong nhà không nói một lời. Bà Lưu và Lưu Nhị Hắc chửi bới trước cửa một hồi, sau đó cũng mệt mỏi, thấy Lưu Khải vẫn không mở cửa, cũng chẳng còn cách nào khác, đành chửi bới bỏ đi. Ôi, tiếc quá, vừa rồi không gói những món ăn đó lại. Lưu Nhị Hắc rất tiếc nuối nói, biết thế thì ăn nhiều hơn một chút. Bà Lưu mặt mày u ám, thứ không biết xấu hổ này, có vợ quên mẹ. Hừ, có bản lĩnh thì đừng về nữa, dù sao thì cái nhà đó mày cũng đừng hòng lấy. Ngôi nhà bà ta đang ở hiện tại là của đứa con cả, lúc trước nhà của bà ta bị phá rỡ, xây nhà mới cho đứa con trai út. Sau đó bà ta mặt dày chuyển đến, ở nhà đứa con cả. Mắt Lưu Nhị Hắc sáng lên, mẹ, đừng cho anh ta cái nhà này nữa. Anh ta bất hiếu, sau này để lại cái nhà này cho Tiểu Cương đi. Nếu không thì con sẽ sinh thêm cho mẹ một đứa cháu trai, vừa vặn mỗi người một căn. Bà Lưu liếc Lưu Nhị Hắc, con đúng là một đứa khôn ngoan. Được, sau này để lại cái nhà này cho con, anh ta muốn cũng không cho. Lưu Nhị Hắc mừng rỡ, được rồi, cảm ơn mẹ. Mẹ đúng là người mẹ tốt nhất trên thế giới. Hai người đang định về nhà thì đột nhiên nghe thấy tiếng chào hỏi bên đường. Ôi chao, không phải là dì hai của tôi sao? Lưu lão thái thái quay đầu nhìn lại, thấy có một người đi xe điện từ phía sau chạy tới. Đến khi xe dừng lại trước mặt, bà mới nhận ra đó là vợ của Tôn Phúc trong cùng làng. Ôi chao, chị dâu Tôn, chị đi đâu vậy? Lưu lão thái thái vội vàng chào hỏi. Vợ Tôn nói, tôi đi chợ mua ít rau. Cô ta nhìn hai túi rau xanh trên xe điện, ra hiệu. Đúng rồi, tối thế này, bà không phải vừa đi nhà đứa con cả của bà chứ? Nhắc đến chuyện này, mặt Lưu lão thái thái xoẹt một cái tối sầm lại. Hừ, bà không muốn nhắc đến đứa con bất hiếu kia nữa, chỉ hừ lạnh một tiếng. Lúc này trời đã tối, vợ Tôn cũng không nhìn thấy biểu cảm thay đổi của bà, cười thở dài, ôi, phải nói rằng có người đúng là số hưởng, nói ra thì tôi thật hâm mộ nhà bà. Lại quen được người họ hàng có bản lĩnh như vậy. Bà Lưu và Lưu Nhị Hắc có chút khó hiểu, họ hàng có bản lĩnh gì cơ? Bà nói ai vậy? Bà Lưu không hiểu hỏi. Vợ Tôn tỏ vẻ ngạc nhiên, ôi chao, các bà còn chưa biết sao? Em trai của đứa con dâu cả của bà bây giờ có bản lĩnh lắm, là một ông chủ lớn đấy. Bà Lưu nghe nói là Trương Dịch, sắc mặt càng khó coi hơn. Thấy chiếc xe nhỏ mà Trương Dịch lái có vẻ khá ổn, hình như đã kiếm được chút tiền ở bên ngoài. Nhưng thì sao chứ, lại chẳng đưa cho nhà họ một xu nào. Hừ, có chút tiền là không biết mình là ai rồi. Lưu Nhị Hắc cũng rất không vui, không phải chỉ kiếm được chút tiền thôi sao? Có gì ghê gớm, thị trấn của chúng ta lại không thiếu người giàu. Anh ta có tiền hơn được Lưu Truyền Vũ không? Vợ Tôn lúc này mới hiểu ra thì ra nhà bà Lưu không biết tình hình của Trương Dịch. Cô ta ngạc nhiên nhìn hai mẹ con bà Lưu, hỏi, các bà thật sự không biết sao? Tôi còn tưởng các bà đùa với tôi chứ. Ôi trời ơi, Trương Dịch bây giờ không chỉ phát tài nhỏ như vậy đâu. Nhà mẹ đẻ của tôi ở gần nhà họ, chiều nay tôi về thăm ba mẹ thì cả làng đều đồn hết rồi. Nói Trương Dịch bây giờ là ông chủ lớn, ngay cả quan chức cấp cao của huyện Linh Quỳ chúng ta cũng đích thân đến tận nhà để mời họ đầu tư đấy. Kết quả thì sao, các bà biết sau đó thế nào không? Cô ta nói với vẻ mặt bí ẩn. Lưu lão thái thái và Lưu Nhị Hắc lại cảm thấy có gì đó không ổn. Cái gì? Ngay cả quan chức cấp cao của huyện cũng đích thân đến tận nhà để mời anh ta đầu tư, vậy thì anh ta phải giàu cỡ nào? Sau đó thế nào? Bà Lưu nuốt nước bọt,
đôi mắt nhỏ lộ ra ánh sáng tò mò. Vợ Tôn nói với vẻ khoa trương, ôi chao, kết quả là chuyện đầu tư không bàn bạc được nhưng anh ta tiện tay bỏ ra 500 triệu để sửa đường cho làng Trương gia đấy. 500 triệu. Mắt bà Lưu và Lưu Nhị Hắc mở to, ngây người mất nửa ngày không hoàn hồn lại được. Số tiền lớn như vậy, cả nhà họ cả đời cũng chưa từng thấy, càng đừng nói đến kiếm được nhiều tiền như vậy. Anh ta cho luôn 500 triệu sao? Bà Lưu không dám tin hỏi. Vợ Tôn có hiểu biết rộng hơn bà Lưu một chút, thấy bà ta như vậy, đắc ý nói, đúng vậy. Ôi, cho nên tôi nói nhà họ Lưu các bà số hưởng. Lấy được chị gái nhà người ta, lần này đúng là tổ tiên phù hộ, có thể hưởng vinh hoa phú quý rồi. Nói đến đây, cô ta có chút ghen tị nói, các bà thử nghĩ xem, cho làng 500 triệu để sửa đường, vậy thì phải cho nhà chị gái anh ta mấy chục triệu chứ. Ôi, đúng là số hưởng. Bà Lưu là con trai ngây ngốc đứng bên vệ đường, mãi một lúc sau mới hiểu ra. Hai người nhìn nhau, bà Lưu vỗ đùi, ôi trời ơi. Không trách được chiều nay đồn trưởng lại khách sáo với anh ta như vậy, hóa ra anh ta giàu như vậy. Mắt Lưu Nhị Hắc như muốn rớt ra ngoài, vừa nuốt nước bọt vừa nói, tôi còn tự hỏi, sao hôm nay anh cả lại cứng rắn như vậy? Chắc chắn là vì được tiền của Trương Dịch, bây giờ không muốn nhận chúng ta nữa. Hắn ta sốt ruột trong lòng, số tiền lớn như vậy không thể để nhà anh cả hưởng hết được. Dù sao anh ta cũng là em trai ruột của Lưu Khải, anh em ruột phải cùng nhau hoạn nạn chứ. Hắn ta kéo tay bà Lưu, giọng nghẹn ngào nói, mẹ, anh cả bây giờ phát tài rồi, nếu anh ấy không quan tâm đến nhà chúng ta thì phải làm sao? Lúc này, bà Lưu giống như con cáo già nhìn thấy thịt tươi, ánh sáng tiền bạc trong mắt bà ta thậm chí còn sáng hơn cả đèn đường. Không được, chúng ta không thể để yên như vậy. Chúng ta là một gia đình phải hỗ trợ lẫn nhau. Có tiền mà quên người già, đó có phải là việc mà con người làm không? Bà ta liếm môi, đầy tham lam, thầm nghĩ, anh cả bây giờ không muốn gặp tôi, con dâu cũng bị bà ta đuổi đi, bây giờ bà ta không tiện đến cả hai bên. Nhưng ba mẹ họ đều là người hiểu chuyện, lần trước đến làm ầm ĩ một lần, họ ngoan ngoãn để bà đưa cháu nội đi, ngày mai bà sẽ đến tìm họ, đưa cháu về. Hê, chỉ cần họ quan tâm đến thể diện là được. Bà ta sẽ giả vờ đáng thương trước, nếu họ đưa đứa trẻ cho tôi, sau này đứa trẻ ở trong tay bà, vợ chồng đứa con trai đầu phải hiếu kính bà ta. Nếu họ không đưa, bà ta sẽ làm ầm lên. Để họ mất mặt, xem nhà họ sẽ làm thế nào. Bà già nói ý định này với đứa con trai út, mắt Lưu Nhị Hắc sáng lên. Mẹ thật cao tay. Hừ, đương nhiên, cũng phải xem tôi là ai. Bà già khoanh tay, đi mua chút đồ ăn cho con họ, ngày mai đi cùng tôi đón con. Trương Dịch lái xe về nhà, hắn còn chưa về đến nơi thì chị gái đã nhận được điện thoại của anh rể. Anh rể vụng về, không biết phải xin lỗi thế nào, chỉ biết ngốc nghếch xin lỗi, cầu xin vợ tha thứ cho hắn ta. Chị gái cũng có tình cảm mười mấy năm với anh rể, biết hắn ta là người rất tốt, chỉ có điều tính hiếu thảo quá mức này là không thể chịu đựng được. Vì vậy, trước tiên là mắng hắn ta hai câu, sau đó mới hỏi, nói đi, sau này sẽ xử lý thế nào với mẹ anh? Cô vốn tưởng anh rể sẽ nói sau này nếu có mâu thuẫn sẽ giúp cô. Nhưng không ngờ anh rể lại trả lời một cách sảng khoái, sau này nhà mình sẽ nghe theo em hết, nếu em không thích họ, chúng ta sẽ không về nữa. Chị gái sửng sốt một chút nhưng rất nhanh sau đó đã cười hài lòng. Hừ, như vậy mới đúng chứ. Trong lòng cô biết, nhất định là Trương Dịch đã nói gì đó với hắn, mới khiến hắn nghe lời như vậy. Nhưng bất kể em trai đã dùng cách gì thì kết quả này chính là điều cô mong muốn nhất. Cuối cùng, cô không cần phải nhìn sắc mặt của bà già đó nữa. Trương Dịch lái xe đến trước cửa nhà, chị gái vừa kết thúc cuộc gọi với anh rể, cười nói với hắn ta, em đi tìm Lưu Khải rồi à? Trương Dịch cười nhạt, không nói với cô ấy về chi tiết cuộc đối thoại của hai người lúc đó, chỉ nói, em đã khuyên anh ấy một lúc, để anh ấy hiểu ra. Từ nay về sau, chỉ cần chị không vui thì không cần phải tiếp xúc với người nhà anh ấy nữa. Còn về lời cảnh cáo với anh rể đương nhiên sẽ ghi nhớ trong lòng. Nếu không, những lời Trương Dịch nói hôm nay vẫn có hiệu lực. Làm người, cần phải hiểu được đạo lý báo đáp ân tình, cũng phải biết rằng gặp được quý nhân trong đời là điều khó khăn đến nhường nào, phải biết trân trọng. Hai người vào nhà, Tiểu Vũ và Thần Thần đang cùng Trương Đại Dân xem phim truyền hình. Phim tình cảm máu chó của thế kỷ trước, Trương Dịch xem một tập đã muốn nôn nhưng ba mẹ anh ta lại là những người hâm mộ trung thành. Hai đứa trẻ cùng Trương Đại Dân chen chúc trên ghế sofa, đôi mắt to nhìn chằm chằm vào màn hình tivi, xem rất thích thú. Trương Dịch dùng mình, thực sự có chút lo lắng không biết sau này chúng có bị loại phim truyền hình này tẩy não hay không. Nhưng, ba mẹ vui vẻ, hắn ta cũng không ngăn cản. Tối hôm đó, chị gái và các con ngủ ở ngôi nhà mới mua bên cạnh, anh rể cũng sớm đóng cửa hàng rồi qua đây. Nhìn ngôi nhà mà Trương Dịch mua cho gia đình mình, một ngôi nhà 2 tầng có sân rộng,
bên trong nhà đồ đạc đầy đủ. Trong lòng Lưu Khải cảm khái muôn vàn, cho dù là một ngôi nhà thô, ở trên trấn muốn mua một ngôi nhà như vậy, hắn ta cũng phải phấn đấu nửa đời người. Có gì mà phải nhìn, đây chỉ là nơi ở tạm thời thôi. Em trai em nói, ngôi nhà này quá tệ, 2 ngày nữa sẽ phá rỡ cùng với nhà của ba mẹ em để xây lại. Chị gái tức giận nói. Anh rể nuốt nước bọt, thốt ra một câu, Tiểu Dịch thật lợi hại. Hắn lén nhìn vợ, mặc dù chị gái Trương Dịch vẫn còn vẻ mặt lạnh lùng nhưng vợ chồng sống với nhau bao nhiêu năm, có thực sự tức giận hay không, có hết giận hay không chỉ cần nhìn là biết. Rõ ràng là từ khi hắn ta gọi điện ngoan ngoãn nhận lỗi thì chị gái đã tha thứ cho hắn rồi. Anh rể thở phào nhẹ nhõm, hai vợ chồng dỗ con ngủ xong thì ngồi ở phòng khách bắt đầu nói chuyện. Vợ à, chuyện hôm nay là lỗi của anh. Lúc đó anh đang bận làm ăn, mẹ anh và em trai anh chạy đến cửa hàng, trực tiếp quỳ xuống trước mặt anh cho anh xem vết thương trên mặt. Anh cũng tức giận mất khôn, mới nói chuyện với em như vậy. Anh rể chân thành xin lỗi. Hừ, vậy bây giờ anh biết mình sai ở đâu rồi à? Chị gái giọng hơi lạnh lùng hỏi. Anh rể im lặng vài giây, trong đầu cũng nhớ lại rất nhiều chuyện, cuối cùng thở dài một hơi. Sáng sớm hôm sau, Trương Dịch vừa thức dậy thì từ Khánh Châu đã dẫn theo nhân viên đến từ sớm. Vương Kelly mặc một chiếc áo thun bó sát màu trắng và quần short jean màu xanh nhạt, đi theo vợ chồng Trương Đại Dân, nhiệt tình giới thiệu về phương án thiết kế cuối cùng của cô. Chú, thím xem, cháu thiết kế hệ thống sưởi ấm dưới sàn cho căn biệt thự này, như vậy về sau vấn đề sưởi ấm vào mùa đông sẽ được giải quyết. Tầng 2 cháu thiết kế một phòng trẻ em, diện tích phòng là 30 mét vuông. Đến khi cháu trai của bác lớn lên, có thể cải tạo thành phòng làm việc hoặc phòng ngủ. Ngoài ra, theo yêu cầu của chú, chúng cháu đã để lại một mảnh đất rộng hơn 50 mét vuông trong sân, đến lúc đó sẽ nhờ người xây dựng thành vườn rau hoặc vườn cây ăn quả cho chú. Cô tiến đến gần hai cụ già, ân cần giải thích mọi thứ. Lưu Tú Hoa và Trương Đại Dân nghe xong đều cười tươi như hoa, mặc dù không hiểu nhiều về thiết kế nhưng những gì Vương Kelly giới thiệu đều rất rõ ràng, đúng trọng tâm mà họ quan tâm nhất. Lưu Tú Hoa muốn tính đến chuyện cháu trai tương lai, còn Trương Đại Dân thì thích trồng rau và hoa quả trong nhà. Người nông thôn cả ngày ăn toàn thực phẩm xanh, không phải là tự trồng để ăn cho yên tâm, mà ông chỉ có sở thích như vậy. Ngoài ra, vì nhà chúng ta có một con sông ở phía sau, chúng cháu còn định dựng một cái bệ câu cá, sau này nếu chú muốn câu cá thì có thể ngồi ở đây, rất thoải mái. Vương Kelly chỉ vào bản vẽ, nói vanh vách, là kiến trúc sư trưởng của công ty xây dựng Vĩnh An, năng lực của cô không cần phải nghi ngờ. Được, vậy cứ theo như các cháu nói mà xây dựng. Trương Đại Dân và Lưu Tú Hoa rất hài lòng. Trương Dịch đi tới, tay vẫn cầm cốc đánh răng, thấy ba mẹ cười tươi từ tận đáy lòng, hắn cũng rất vui. Kelly phải không? Vương Kelly thấy Trương Dịch, vui mừng kêu lên, Tổng Giám đốc Trương, anh dậy rồi à? Lưu Tú Hoa còn nói anh, con xem này, Kelly với mọi người đến đây đã hơn 2 tiếng rồi, sao con mới dậy thế? Trương Dịch cười nói, ở nhà quen ngủ nướng rồi. Các cô cứ nói chuyện trước, tôi đi đánh răng rửa mặt đã. Nói xong, hắn đi vòng qua ba người ra phía sau nhà. Vương Kelly ôm máy tính xách tay, nhìn thấy dáng vẻ trẻ trung, tuấn tú của Trương Dịch, trong mắt lóe lên tia sáng khác lạ. Trẻ tuổi có triển vọng, ngoại hình đẹp trai, người đàn ông như vậy chính là bạch mã hoàng tử mà biết bao nhiêu cô gái mơ ước. Vương Kelly năm nay 25 tuổi, đang ở độ tuổi đẹp nhất. Là một cô gái trung lưu chính gốc ở thành phố Thiên Hải, gia cảnh cô khá giả, công việc cũng tốt, vì vậy mặc dù có rất nhiều người theo đuổi nhưng cô không hề để mắt đến. Nhưng sau khi gặp Trương Dịch, cô không kìm được mà rung động. Ngoại hình, vóc dáng hoàn hảo, đáp ứng được yêu cầu về ngoại hình của cô, quan trọng hơn là gia thế vững chắc, phù hợp với quan điểm giá trị và nhu cầu vật chất theo sở thích của cô. Chỉ có điều, cấp bậc của hắn hơi cao, đối với Vương Kelly mà nói thì có phần hơi cao không với tới. Nếu không phải thông qua trò chuyện với ba mẹ Trương Dịch mà biết hắn xuất thân bần hàn, Vương Kelly thậm chí còn không có ý định này. Nhưng hôm nay trời cho cơ hội, cho cô một cơ hội tiếp cận Trương Dịch, nói thật, cô muốn thử một lần. Cô mím môi suy nghĩ một lúc rồi cười nói với ba mẹ Trương Dịch, chú, thím, vậy chúng ta cứ định theo phương án này trước đã. Sau này nếu Tổng Giám đốc Trương không có ý kiến gì thì chúng ta bắt đầu xây dựng. Nụ cười ngọt ngào của cô giống như mật ong rừng nguyên chất. Hai cụ già nhìn nhau gật đầu lia lịa, được, cứ thế mà làm. Đợi đến khi Vương Kelly ôm cặp tài liệu từ từ đi khỏi, hai cụ già nhìn theo bóng cô, cũng thì thầm bàn tán. Cô Vương này đúng là không tệ, trẻ trung, xinh đẹp, lại có năng lực, còn tốt nghiệp đại học danh tiếng nữa. Đúng vậy, vừa có tài vừa biết nói chuyện, nếu Tiểu Dịch có thể tìm được bạn gái như vậy, tôi sẽ mãn nguyện lắm. Lưu Tú Hoa nhìn cặp mông cong vểnh của Vương Kelly, lén lút nói, cái mông này nhìn là biết đẻ. Trương Đại Dân suy nghĩ một lúc rồi nói, hình như không ổn lắm. Dù sao cũng là cấp dưới của Tiểu Dịch,
các người làm kiểu tình yêu cấp trên cấp dưới này phiền phức lắm. Có gì phiền phức chứ, tôi thấy tiện lắm, ở gần nhau, cũng tiện trao đổi công việc, Lưu Tú Hoa không hài lòng nói. Bà cho rằng mông của Vương Kelly rất đáp ứng được nhu cầu của bà đối với con dâu, ôi, còn có cái miệng nhỏ khéo léo của cô nữa. Lưu Đại Dân lắc đầu, con gái thành phố đỏng đảnh lắm, không chắc có thể hợp với chúng ta được. Hôm trước chị dâu Lưu không phải nói sẽ giới thiệu đối tượng cho Tiểu Dịch sao? Đi xem thử người đó có hợp không đã rồi nói sau. Lưu Tú Hoa không quên chuyện này, Trương Dịch không để tâm nhưng bà lại rất để tâm. Dù sao thì cũng chẳng ai biết được, đối tượng xem mắt tiếp theo có phải là con dâu của mình hay không. Được rồi, vậy thì bảo chị dâu Lưu sắp xếp thời gian đi. Trên mặt Lưu Tú Hoa nở nụ cười vui vẻ, với điều kiện hiện tại của Tiểu Dịch nhà chúng ta, con gái tốt đến đâu anh ấy cũng xứng. Làm mẹ luôn có một nỗi lo, đó là con trai mình khi đi xem mắt có bị người ta chê bai không. Dù sao thì ở Trương Gia Trấn, hiện tượng này đã lan truyền từ người này sang người khác. Thường thì đến dịp lễ Tết, một cô gái được trăm nhà cầu hôn, tuyệt đối không phải là lời nói cường điệu. Trong làng có rất nhiều chàng trai trẻ tuổi vẫn còn đang trong tình trạng độc thân. Để lát nữa bảo viện hỏi thử, Trương Đại Dân khoanh tay nói. Trương Dịch bưng cốc và chậu rửa mặt ra sân sau để rửa mặt đánh răng, từ Khánh Châu đi tới. Đợi hắn rửa mặt xong mới báo cáo công việc, Tổng Giám đốc Trương, phương án xây dựng của chúng ta đã hoàn thành cơ bản. Xin anh xem qua một chút, xem còn cần phải sửa đổi gì không. Nói xong, ông ta đưa tới một tập tài liệu dày cộp. Trương Dịch liếc nhìn, cũng không nhận lấy, vừa bôi kem dưỡng da vừa nói, không cần đâu, ba mẹ tôi đã xem rồi, họ thấy ổn là được. Về phương diện này các anh là chuyên gia, đương nhiên hiểu cách làm hơn tôi. Nghe thì có trước có sau nhưng nghề nào cũng có chuyên môn riêng. Hắn căn bản không dành về xây dựng, không cần phải xen vào làm gì. Dù sao từ Khánh Châu cũng không dám không để tâm làm. Từ Khánh Châu mới lấy lại tập tài liệu, vậy tôi sẽ cho đội thi công của chúng tôi đến. Ngoài ra còn có việc giúp làng sửa đường, công trình này sẽ lớn hơn một chút. Chúng tôi cần phải dành ít nhất một tuần để đo đạc thực tế và trao đổi với chính quyền địa phương. Trương Dịch rửa mặt, lau khô tay, nhàn nhạt nói, Bí thư Vu đã gật đầu, trao đổi với chính quyền địa phương cũng sẽ không có vấn đề gì. Đường làng đã lâu không sửa, cứ mưa là khắp nơi toàn bùn lầy. Trước tiên cứ ưu tiên sửa những con đường chính cho tôi, không yêu cầu chất lượng phải giống đường phố Thiên Hải nhưng cũng phải dùng được mười mấy năm. Biết rồi, Tổng Giám đốc Trương. Từ Khánh Châu vội vàng nói. Rửa mặt xong, Trương Dịch đi ăn sáng, phát hiện ba mẹ lại làm cháo kê, bánh bao, xào một đĩa ớt xanh trứng. Tiểu Vũ và Thần Thần ngồi bên bàn, mỗi đứa cầm nửa cái bánh bao đang ăn. Chị cả và anh rể vì phải đi bán đồ ăn sáng nên đã đi từ sáng sớm. Hắn đột nhiên muốn ăn dầu trà và bánh xếp chiên bán ngoài phố, hôm nay lại là cuối tuần, liền cúi đầu hỏi hai đứa nhỏ. Có muốn ra phố ăn đồ ngon không? Hai đứa nhỏ nghe vậy, không nói hai lời liền ném luôn cái bánh bao trên tay xuống. Được, con muốn ăn quẩy. Con muốn ăn bánh nướng nhân thịt lừa. Nghe nói được đi ăn đồ ngon, hai đứa nhỏ vui không kể xiết. Mặc dù nhà mình mở quán ăn nhưng quán bận rộn, chúng căn bản không có thời gian đến ăn. Trương Dịch mỉm cười, liền nói với bố mẹ ngoài cửa, ba mẹ, con không ăn ở nhà đâu. Ba mẹ Trương Dịch đang trò chuyện với Vương Kelly và Từ Khánh Châu, nghe thấy tiếng Trương Dịch, bất đắc dĩ thở dài. Thằng bé này, miệng lưỡi ngày càng kén chọn. Trương Dịch liền lái xe, dặn dò Từ Khánh Châu vài câu, sau đó đưa hai đứa trẻ ra phố ăn sáng. Hắn vừa đi được một lúc, từ đầu làng phía nam, bà Lưu và ông Lưu, con trai họ là Lưu Nhị Hắc lái xe ba bánh đến. Thời gian không còn sớm nữa, đã hơn 9 giờ sáng. Nhưng có nhà ăn cơm muộn, đều bưng bát cơm ra ven đường vừa ăn vừa tán gẫu. Vừa nhìn thấy gia đình bà Lưu, có người quen liền chào hỏi. Ôi chao, không phải là Lưu Nhị Thẩm sao, các người ăn chưa? Bà Lưu vội vàng đáp, chúng tôi ăn rồi. Sáng sớm thế này đã đến tìm thông gia rồi à? Một người dì họ của Trương Dịch cười hỏi. Bà ta liếc mắt đã thấy trên xe ba bánh mua không ít đồ, 2 giỏ trứng, 2 thùng sữa và mấy món đồ chơi. Bà dì họ Trương có chút thắc mắc, mua những thứ này để làm gì? Bây giờ không phải năm không phải Tết, cũng chưa đến lúc tặng quà. Hơn nữa, sao lại mua cả đồ chơi? Bà Lưu gật đầu, vẻ mặt tươi cười nói, đúng vậy, lâu rồi không đến thăm thông gia. Đến thăm, tiện thể đón luôn mấy đứa trẻ. Vài bà tám đang ngồi tán gẫu xung quanh nghe vậy, đều tò mò vây lại. Đón trẻ, có chuyện gì vậy? Con dâu cô đưa cháu về nhà ngoại ở à? Bà Lưu nghe vậy, vỗ đùi, thở dài, ôi, đều tại bà già này. Hôm qua đánh bài thua, cãi nhau với con dâu mấy câu. Kết quả nó dắt hai đứa trẻ về nhà ngoại. Vừa nói, bà ta vừa tỏ vẻ hối hận, đau khổ, bà già này tạo nghiệt gì thế? Cuộc sống đang yên ổn, lại phải đi gây chuyện. Ôi chao, đứa trẻ vừa đi,
như thể bị móc mất tim vậy. Bây giờ một ngày không nhìn thấy hai đứa nhỏ, trong lòng bà đau như cắt. Nhà Trương Dịch bây giờ có thể nói là trung tâm dư luận của trấn Trương gia, bất kể nhà anh xảy ra chuyện gì đều có thể nhanh chóng thu hút sự chú ý của người khác. Mà chuyện mẹ chồng con dâu cãi nhau, con dâu về nhà ngoại, càng là vở kịch lớn được mọi người mong chờ trong năm. Vì vậy, mấy bà tám xung quanh nghe vậy, lập tức xì xào bàn tán. Chị dâu họ Lưu, chị nói xem chị với con dâu lại cãi nhau chuyện gì thế? Giờ thì cô ta giỏi lắm rồi, sau này chị phải đối xử tốt với con dâu nhé. Bà dì họ của Trương Dịch nói. Ôi, chuyện mẹ chồng nàng dâu cãi nhau cũng chẳng có gì to tát, nói rõ ràng là được. Một bà cô của Trương Dịch nói. Lát nữa qua nói chuyện tử tế với anh Đại Dân và chị Tú Hoa, họ đều là người hiểu chuyện, chắc chắn sẽ để đứa trẻ về với chị. Mọi người xì xào bàn tán, càng nói càng hăng, người đông lên, lập tức thu hút sự chú ý của không ít người rảnh rỗi. Thế là những người dân trong làng không có việc gì làm vào buổi sáng bưng bát cơm ra xem náo nhiệt. Bà Lưu thấy mọi người đã vây quanh, trong lòng cũng có chút đắc ý. Mục đích của bà là làm cho mọi chuyện ầm ĩ lên, đến lúc đó bà với tư cách là bà nội của đứa trẻ đến đón đứa trẻ. Hai vợ chồng Trương Đại Dân là ông bà ngoại của đứa trẻ, không thể không cho bà nội đón đứa trẻ chứ. Ông Lưu già yếu bên cạnh cũng thầm giơ ngón tay cái với bà lão nhà mình. Đừng nhìn vợ ông ngày thường không biết điều, còn thích bắt nạt ông nhưng đầu óc bà ta thực sự sáng suốt. Làm như vậy, dù nhà Trương Đại Dân không muốn đưa đứa trẻ về cũng không được. Vậy thì cứ thế nhé, tôi đi đón đứa trẻ đây, lát nữa đến nhà tôi chơi nhé. Bà Lưu giả vờ nói, Lưu Nhị Hắc nhấn ga, chiếc xe ba bánh tạch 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 chạy về phía nhà Trương Dịch. Lúc này, tiếng ồn ào ở đây cũng đã thu hút sự chú ý của vợ chồng Trương Đại Dân ở trước cửa nhà, họ không nhịn được đi ra xem có chuyện gì náo nhiệt. Kết quả đi ra xem, hóa ra là một nhà ba người bà Lưu đến, sắc mặt của Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa lập tức trở nên đen hơn cả đáy nồi. Con mụ già chết tiệt này còn dám đến, Trương Đại Dân nghiến răng mắng. Hôm qua Tiểu Vũ đã kể hết mọi chuyện cho ông, bà già đánh cô bé, giật đồ chơi của cô bé, Trương Đại Dân biết rõ mồn một, khiến ông ngoại đau lòng vô cùng. Hôm nay con mụ già này còn dám đến, đúng là đáng đánh. Trương Đại Dân nói xong, quay người đi đến trước cửa nhà, cầm lấy cái chổi. Lý Tú Hoa thấy vậy giật mình, vội vàng chạy đến ngăn cản, anh làm gì vậy? Đừng có gây chuyện nữa, con mụ này không biết điều, lát nữa nó nằm vật ra đất thì anh tính sao? Trương Đại Dân trừng mắt, đáng đánh mà. Xem họ nói thế nào đã, Lý Tú Hoa thận trọng nói. Từ Khánh Châu và một nhóm người của công ty xây dựng Vĩnh An cũng ở đó, thấy phản ứng của vợ chồng Trương Đại Dân, lập tức đi đến hỏi, chú, thím, hai người sao vậy? Vương Kelly cũng vội vàng khuyên, đúng vậy chú, có chuyện gì phiền lòng thì nói với chúng cháu. Chúng cháu đều là cấp dưới của Trương Tổng, sẽ giúp chú giải quyết. Chúng ta không cần dùng vũ lực để giải quyết vấn đề. Nhìn một nhóm cấp dưới của công ty con trai bên cạnh, Trương Đại Dân không muốn mất mặt trước người ngoài, đành phải cố nén cơn giận ném cái chổi sang một bên. Bên kia đường, bà Lưu còn chưa đến nơi đã bắt đầu gọi, thông gia, ăn sáng chưa? Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa hừ lạnh một tiếng, không thèm để ý đến bà Lưu. Lúc này, dân làng cũng kéo đến xem náo nhiệt. Xe của bà Lưu dừng trước cửa nhà Trương Dịch, bà Lưu nhanh nhẹn nhảy xuống xe. Ôi trời ơi, thông gia, Tiểu Vũ và Thần Thần nhà chúng tôi đâu? Hai đứa trẻ đâu? Vừa xuống xe, bà Lưu đã lo lắng hỏi, vẻ mặt đầy quan tâm. Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa sống ở làng này cả nửa đời người, thấy loại diễn viên thực lực này cũng không thấy lạ, cả đời đã không ít lần tiếp xúc với loại người như bà ta. Bà hỏi làm gì? Về nhà đi, hai đứa trẻ sau này sẽ ở đây. Trương Đại Dân vung tay đuổi người. Bà Lưu tỏ vẻ tủi thân, vỗ tay nói, ôi, thông gia, ông nói gì vậy? Hai đứa trẻ đó là cháu nội ruột của tôi là bà nội sao có thể không đón về nhà chứ? Nếu để người khác biết được, chẳng phải sẽ cười nhạo nhà chúng tôi sao? Bà ta nhìn những người hàng xóm xung quanh đang xem náo nhiệt, lớn tiếng nói, nhà chúng tôi tuy không có tiền, không bằng nhà ông bây giờ nhưng một bát cơm cho trẻ con thì vẫn nuôi nổi. Cho dù điều kiện của chúng tôi có tệ đến đâu, cũng không thể đưa con nhà mình đến nhà ông bà ngoại nuôi chứ. Một chàng nói năng hùng hồn khiến vợ chồng Trương Đại Dân mất hết mặt mũi. Bà Lưu nói không sai, ở nông thôn, con nhà ai thì nhà đó nuôi. Nếu ông bà nội còn sống mà lại để ông bà ngoại nuôi con thì đó là một chuyện rất mất mặt. Vì vậy, khi bà Lưu đến nói muốn đón đứa trẻ, vợ chồng Trương Đại Dân mới thấy đau đầu. Trước đây đã từng xảy ra một lần, lúc đó bà Lưu và Trương Tư Viễn cãi nhau, Trương Tư Viễn bế con về nhà mẹ đẻ ở. Vài ngày sau, bà Lưu cũng giống như lần này, dẫn người đến gây sự. Là bà nội ruột của đứa trẻ, bà muốn đón đứa trẻ về là điều đương nhiên. Vợ chồng Trương Đại Dân thấy mình không có lý, sau đó chỉ còn cách trả đứa trẻ về. Nhưng lần này, tình hình đã khác.
Một lần thì được, chứ không thể 2 lần 3 lần. Vợ chồng Trương Đại Dân rất thương cháu ngoại, thấy tay Tiểu Vũ bị đánh chảy máu, hôm qua đã tức điên lên. Vì vậy, họ đã nghĩ kỹ, lần này dù thế nào cũng không thể để đứa trẻ về chịu tội nữa. Đừng thấy bà Lưu chạy đến đón người nhưng bà ta chắc chắn không có ý tốt. Trước đây tại sao bà ta cãi nhau với chị cả của Trương Dịch mà vẫn muốn đón đứa trẻ về? Bởi vì chị cả của Trương Dịch và anh rể mỗi tháng đều chu cấp tiền sinh hoạt cho họ. Bây giờ nếu đứa trẻ không còn nữa thì tiền sinh hoạt này tự nhiên cũng không còn nữa. Huống hồ, hiện tại Trương Dịch đã phát tài làm ông chủ, chuyện này đã truyền khắp thị trấn Trương gia. Lần này bà Lưu đến, chắc chắn là muốn chiếm tiện nghi. Trương Đại Dân tiến lên 2 bước, chỉ vào bà lão mắng, bà đừng ở đây mà nói bậy. Miệng thì nói hay lắm nhưng chẳng làm được việc gì ra hồn. Ồ, bây giờ bà thương đứa trẻ rồi à? Hôm qua lúc đánh đứa trẻ thì sao không thấy bà thương thế? Lý Tú Hoa cũng nói với những người hàng xóm xung quanh, mọi người hãy bình tĩnh lại, hôm qua con gái tôi đưa đứa trẻ về, cháu ngoại gái của tôi mới 9 tuổi, bị bà đánh đến nỗi tay chảy máu, đây là việc mà con người làm sao? Những người hàng xóm xung quanh nghe vậy, ánh mắt nhìn bà Lưu lập tức trở nên khác thường. Lúc này, bà Lưu tủi thân khóc lóc, ôi, tôi nói thông gia ơi, các người nói vậy là oan cho tôi quá. Lưu Khải và vợ nó cả ngày bận mở cửa hàng, đứa trẻ đều do một bà già như tôi trông nom. Tôi vất vả thế nào có từng nói một lời nào không? Hơn nữa, đứa trẻ nào mà không mắc lỗi, người lớn đánh vài cái thì có là gì? Chúng ta là người lớn quản trẻ con thì phải đánh thì mới nên người chứ. Giọng bà ta rất lớn, độ cao ngang với một ca sĩ nữ cao, khiến những người hàng xóm xung quanh đều nghe rõ mồn một. Trong quan niệm của mọi người, đánh trẻ con không phải là chuyện gì to tát. Vì vậy, sau khi nghe thấy chuyện này, mọi người đều cảm thấy bà Lưu có lý hơn. Bọn trẻ bây giờ đều nghịch ngợm lắm, nếu không đánh thì nó không biết mình sai. Ai, đứa trẻ nào mà không bị đánh chứ? Gậy ông đập lưng ông bà, đây là câu nói chí lý mà ông cha ta truyền lại. Ông bà đánh cháu cũng là vì muốn tốt cho cháu. Dù sao cũng là cháu nội, cháu ngoại ruột của mình, không thể nào muốn hại chúng được. Mọi người bàn tán xôn xao, mặc dù không ai trực tiếp đứng ra khuyên vợ chồng Trương Đại Dân nhưng về tình cảm thì lại thiên về phía bà Lưu hơn. Trương Đại Dân tức đến đỏ mặt, nếu không phải thấy có Từ Khánh Châu và những người đứng đắn khác ở đây thì ông đã thực sự động tay đuổi bà ta đi bằng chổi rồi. Bà Lưu thấy vậy thì trong lòng đắc ý vô cùng. Hừ hừ, tôi là bà nội ruột của đứa trẻ. Các người chỉ là ông bà ngoại thôi, làm sao mà thân thiết với đứa trẻ bằng tôi được. Chỉ cần tôi không đồng ý để chúng ở đây thì hôm nay tôi phải đưa đứa trẻ về. Tuy nhiên, trên mặt bà Lưu lại giả vờ đau khổ, ở đó khóc lóc đầy tủi thân. Đằng sau, ông lão Lưu gầy gò cũng đi tới, mặt mày buồn rầu, cúi lưng nói với vợ chồng Trương Đại Dân, anh, chị dâu, đánh trẻ con là chúng tôi không đúng nhưng xuất phát điểm của chúng tôi cũng là vì đứa trẻ. Chúng ta đều là ông bà rồi nên có thể hiểu được nỗi khổ tâm của nhau. Bây giờ đứa trẻ đi khỏi nhà một ngày, tôi và bà già này đêm nào cũng mất ngủ. Tối hôm qua bà ấy đã nói với tôi, hối hận vì đã đánh đứa trẻ. Không phải sáng sớm vừa ăn cơm xong đã đến đây rồi sao? Lần này anh hãy cho chúng tôi một cơ hội, để chúng tôi đưa đứa trẻ về. Lưu Nhị Hắc cũng xuống xe cầu xin, chú, thím, ba mẹ cháu thực sự biết lỗi rồi. Hai bác hãy để chúng cháu đưa cháu trai và cháu gái về nhà đi. Hai bác không biết là hôm qua hai đứa chúng nó còn chẳng ăn nổi cơm. Đúng vậy, chúng chỉ ăn 2 bát lớn trong nước mắt ở quán ăn của Lưu Khải mà thôi. Một nhà 3 người cùng nhau ra trận, chặn ở cửa nhà Trương Dịch bắt đầu than khổ. Những người hàng xóm xung quanh nhìn thấy cảnh này cũng đều cảm thấy đồng cảm, dù sao thì nhà nào mà chẳng có con cái. Nếu bị người khác bế đi thì chắc chắn mình cũng sẽ lo lắng. Những người dân không biết sự thật đã bị gia đình bà Lưu làm cảm động, vợ của chú Tư họ Trương ở nhà bên cạnh lau nước mắt, đi đến nói với Lý Tú Hoa, chị dâu, họ đã nhận lỗi rồi. Chị hãy để đứa trẻ về với họ đi, dù sao thì đứa trẻ cũng là của họ, chị giữ lại cũng không ổn đâu. Đúng vậy, đứa trẻ dù sao cũng họ Lưu chứ không họ Trương. Các anh chị đón đứa trẻ về ở, như vậy sẽ khiến người ta nói ra nói vào. Trương Đại Dân tức đến nỗi huyết áp tăng vọt, không ngờ rằng nhà họ Lưu đánh đứa trẻ trước, bây giờ lại còn ở trước cửa nhà mình than khổ, ngược lại mình lại thành kẻ xấu. Cãi nhau không phải là sở trường của đàn ông, Trương Đại Dân chỉ muốn cầm vũ khí đánh người nhưng Lý Tú Hoa đã sống ở thị trấn Trương gia hơn 30 năm. Tuy tính tình hiền lành nhưng cũng không phải dạng vừa. Nhìn thấy màn trình diễn của gia đình bà Lưu, bà nhếch mép, một tay chống nạnh, một tay chỉ vào bà ta mắng, bà đừng có nói dối trước mặt tôi, bà có thương đứa trẻ không? Bà nhìn những người hàng xóm xung quanh, lớn tiếng nói, con trai tôi mua đồ chơi cho Tiểu Vũ, vừa mới mang về nhà còn chưa vào phòng. Kết quả là đứa cháu trai của con trai bà nhìn thấy, khóc lóc đòi, bà có biết bà ta làm gì không? Con trai và con gái tôi còn đang ở trong nhà dọn dẹp đồ đạc,
Kết quả là bà ta trực tiếp xông lên giật đồ chơi của đứa trẻ. Cháu ngoại gái tôi không chịu đưa, bà ta liền đánh. Lý Tú Hoa trừng mắt mắng bà Lưu, bà có phải đang dạy dỗ trẻ con không? Trong mắt bà căn bản không có con gái tôi, bà chỉ biết thiên vị. Đây còn là trước mặt con trai và con gái tôi, đó là cậu ruột và mẹ ruột của Tiểu Vũ. Trước mặt cậu ruột và mẹ ruột mà bắt nạt trẻ con, đây là không coi người nhà mẹ đẻ ra gì. Lý Tú Hoa là người hòa nhã, ngày thường ở rất tốt với bà con lối xóm. Nhưng không có nghĩa là bà ấy vụng về, không biết cãi nhau. Nói cách khác, ở nông thôn, khả năng cãi nhau đối với phụ nữ là một kỹ năng bắt buộc phải có. Và kinh nghiệm của kỹ năng này sẽ không ngừng tăng lên theo tuổi tác. Nếu cô con dâu nào còn trẻ mà có thể mặc áo giáp ra trận và chửi nhau với người khác cả ngày lẫn đêm thì địa vị của cô ta trong mắt những người phụ nữ trong làng cũng sẽ tăng vọt. Vì vậy, Lý Tú Hoa đương nhiên sẽ không để bà Lưu ngang nhiên ở trước cửa nhà mình, lập tức phản bác lại. Mọi người nghe xong, ồ, hóa ra là thế này. Ngay lập tức, những người vốn đang lau nước mắt thương cảm cho bà Lưu cũng không lau nước mắt nữa, ngược lại còn nhìn bà Lưu với vẻ khinh thường, chờ bà ta nói tiếp. Bà Lưu thấy vậy, lập tức vỗ đùi kêu oan. Ôi, thông ra sao bà lại có thể nói như vậy chứ? Mọi người nghĩ xem, Tiểu Vũ đã 9 tuổi rồi, con trai nhà chú của nó mới chỉ 6 tuổi. Thấy đồ chơi của nó thì nói mượn xem một chút. Bà nói xem, anh chị em với nhau, mượn xem hai mắt cũng không được sao. Đứa trẻ nhà tư viên từ bao giờ lại keo kiệt như vậy. Tôi chỉ nói một câu, đưa cho em trai chơi một lát nữa trả lại cho cháu. Kết quả là con bé Tiểu Vũ này ôm chặt con búp bê đó không chịu buông. Đứa trẻ này từ nhỏ đã keo kiệt như vậy, lớn lên rồi sẽ ra sao? Tôi là bà nội, dạy dỗ một chút thì có gì sai. Đúng, có thể là tôi ra tay hơi nặng, là vì con bé này còn giằng co với tôi hơi nóng này. Tôi thừa nhận là lúc đó tôi nóng giận, ra tay hơi nặng nhưng cũng không thể vì chuyện này mà không cho tôi gặp đứa trẻ chứ. Bà Lưu trước mặt Lý Tú Hoa vậy mà lại trực tiếp cúi xuống, thông ra, nếu bà vì tôi đánh đứa trẻ mà trách tôi thì ở đây tôi thành khẩn xin lỗi bà. Bà có đánh tôi hay mắng tôi cũng không nói một lời. Bà ta nói xong, còn làm bộ đi tìm Lưu Lão Đầu và Lưu Nhị Hắc, ông già, Nhị Hắc, đi tìm cho tôi một cành cây. Hôm nay tôi muốn để thông gia đánh tôi một trận, chỉ cần bà ấy có thể hết giận, thế nào cũng được. Màn trình diễn này khiến những người xung quanh ngây người. Bà Lưu đã hơn 60 tuổi, vậy mà vẫn có thể cúi đầu xin lỗi trước mặt mọi người, còn muốn để vợ chồng Trương Đại Dân dùng cành cây đánh bà ta. Ở nông thôn, người càng lớn tuổi thì càng sĩ diện, nếu hôm nay bị vợ chồng Trương Đại Dân đánh thì sau này sẽ bị mọi người coi là chuyện cười, đây là chuyện rất mất mặt. Nhưng bà Lưu lại làm như vậy, xem ra là thực sự nhận ra mình sai rồi. Lưu Lão Đầu và Lưu Nhị Hắc vội vàng ra vẻ ngăn bà ta lại. Mẹ đừng như vậy, nếu đánh thì đánh con, mẹ đã lớn tuổi rồi, làm gì vậy? Lưu Nhị Hắc ôm lấy eo mẹ mình khóc nức nở. Lưu Lão Đầu cũng vẻ mặt đau buồn nói, bà già này đừng như vậy. Tôi là đàn ông trong nhà, nếu đánh thì phải đánh tôi chứ. Bà Lưu giãy giụa nói, không được, chuyện hôm nay là do tôi gây ra. Tôi không phải là thứ tốt lành gì, tôi đánh đứa trẻ. Hôm nay nhất định phải để thông gia đánh tôi một trận, chỉ cần họ chịu tha thứ cho tôi, để cháu trai và cháu gái ngoan của tôi về nhà với tôi, đánh chết tôi cũng chịu. Lần này, ngay cả Lý Tú Hoa đã từng trải qua nhiều trận chiến cũng im lặng. Trương Đại Dân trợn tròn mắt, cơn giận dữ ban đầu cũng có chút xẹp xuống. Tính cách của họ đều khá lương thiện, ngày thường dù có cãi nhau với người khác thì cũng cố gắng hòa giải hết mức có thể. Bây giờ bà Lưu đã như vậy rồi, ngược lại họ không nỡ tiếp tục ép buộc nữa. Những người hàng xóm chung quanh nhìn thấy bộ dạng này nhà họ Lưu, lại bắt đầu đứng về phía bọn họ. Này, lão đại dân, vừa phải thôi, đều là người một nhà, sao phải làm căng thế? Nếu các anh nhớ con thì giữ lại một ngày là được. Sau đó đưa về cho người ta, bà lão này buồn thế kia kìa. Bà lão trông đáng thương quá, chắc chắn là thật sự thương đứa trẻ. Mới đi có một ngày mà đã buồn thành ra thế này, hay là đưa về đi. Diễn xuất tinh tế của bà Lưu, cộng với lời nói của những người dân xung quanh, khiến vợ chồng Trương Đại Dân không nói nên lời. Nếu bây giờ mà không đưa đứa trẻ về thì mình sẽ trở thành kẻ xấu, sau này mọi người sẽ nhìn họ như thế nào? Nhưng mà, thật sự đưa đứa trẻ về sao? Nghĩ đến tối hôm qua, Tiểu Vũ nằm sấp trước mặt mình khóc lóc đưa tay ra, kể về việc bà nội thường mắng chửi, đánh đập cô bé như thế nào, lòng Trương Đại Dân và Lý Tú Hoa bỗng chốc rối bời. Phải làm sao bây giờ? Đứa trẻ nhà chúng tôi đâu? Anh, chị dâu, làm ơn đưa đứa trẻ ra cho tôi xem nào. Bà Lưu vừa khóc vừa hét, bà chạy đến xe lấy hết đồ đã mua xuống, Lưu Lão Đầu và Lưu Nhị Hắc cũng giúp đỡ. Trứng, sữa gì đó được đặt trên mặt đất, trong tay bà Lưu còn cầm một quả bóng bay đồ chơi, là loại dùng bóng bay dài buộc thành con vật nhỏ. Các anh xem, tôi mua chút đồ nhờ các anh nhận lấy,
Coi như tôi xin lỗi đứa trẻ, cũng làm phiền các anh rồi. Còn đồ chơi này, tôi mua cho hai đứa trẻ. Bà Lưu thực sự tình cảm chân thành, diễn xuất tuyệt vời. Nếu là người không biết sự thật mà nhìn thấy cảnh này, chắc chắn sẽ nghĩ bà ta yêu thương hai đứa trẻ này biết bao. Đừng nói đến người không biết sự thật, ngay cả bố mẹ Trương Dịch cũng bắt đầu dao động. Dù sao thì theo quan niệm truyền thống của làng, ông bà ngoại đón cháu về, thực ra không có lý. Lúc này hai người đang khó xử thì Vương Kelly ở phía sau đột nhiên đi tới, đưa tay ôm lấy cánh tay Lý Tú Hoa, ra hiệu với bà rồi nói, cô ơi, đứa trẻ không phải đang ở với ba mẹ nó sao, từ bao giờ lại ở nhà cô vậy? Lý Tú Hoa quay đầu nhìn Vương Kelly, đầu óc lập tức tỉnh táo lại. Đúng vậy, Trương Dịch mua nhà cho chị gái, hôm qua họ ở nhà bên cạnh. Vì vậy, nói đúng ra, đứa trẻ không phải được đón đến nhà ông bà ngoại, mà là được đón đến nhà riêng của chúng. Lý Tú Hoa thở phào nhẹ nhõm, sau đó mỉm cười nhìn bà Lưu và những người khác. Ồ, tôi cũng nhớ ra rồi, đứa trẻ bây giờ không ở với chúng tôi, ở với ba mẹ chúng. Bà Lưu sửng sốt, những người dân xung quanh cũng thấy rất kỳ lạ. Ủa, sáng nay còn thấy hai đứa trẻ sang ăn cơm mà, chị dâu Tú Hoa không nói dối chứ? Lưu Nhị Hắc nhíu mày nói, bà ơi, cháu không tin lời bà nói đâu. Đứa trẻ không ở với bà thì chúng nó đi đâu được chứ? Anh trai và chị dâu cháu ở trên thị trấn còn chẳng có nhà, không lẽ lại ngủ ở quán ăn sao? Khóe miệng Lý Tú Hoa lập tức cong lên, tự hào nói, ai nói với các anh là con gái tôi không có nhà. Bà đưa tay chỉ vào ngôi nhà 2 tầng 4 phòng bên cạnh nhà mình, con trai tôi mới mua, tặng cho chị gái nó ở. Bây giờ đây là nhà của con gái tôi, cháu ngoại trai và cháu ngoại gái tôi ở nhà riêng của chúng, lẽ nào lại không được sao? Mọi người nghe vậy thì lập tức hiểu ra. Đúng rồi, hôm qua tôi nghe nói, Trương Dịch đã mua một lúc mấy căn nhà, đều ở cạnh nhà anh ta. Hóa ra là tặng cho chị gái anh ta một căn. Ôi trời, nghe nói căn nhà này tốn gần 100 triệu đấy. Con trai ông Tôn vui mừng phát điên lên. Ôi, đứa em trai này tốt quá, có tiền là nghĩ ngay đến việc cho người nhà mình hưởng phúc. Ôi, bao giờ tôi mới có được người thân như thế này. Thằng ba, mày phải cố gắng lên nào. Anh hai nói đùa à, em còn đang chờ anh đưa em bay cao đây. Lý Tú Hoa nhìn Vương Kelly bên cạnh, càng ngày càng thích cô gái thông minh này. Ngược lại, Từ Khánh Châu và những người khác bên cạnh trợn tròn mắt nhìn nhau, có chút ngượng ngùng. Mặc dù họ đều là những người có địa vị trong ngành xây dựng ở Thiên Hải nhưng vốn định dựa vào năng lực của mình để giúp bố mẹ Trương Dịch giải quyết vấn đề. Nhưng sau khi bà Lưu nói ra, họ cũng hoàn toàn mất nhịp. Lúc thì nghe bà Lưu nói thấy nhà họ Lưu có lý, lúc thì nghe Lý Tú Hoa nói thấy nhà họ Trương có lý, đến cuối cùng cũng không có một ai có thể đứng ra nói một câu. May mà còn có một Vương Kelly thông minh không để họ mất mặt, nếu không thì đám người công ty xây dựng Vĩnh An này thực sự trở thành đồ bỏ đi rồi. Từ Khánh Châu và một số cán bộ chủ chốt của công ty cảm thấy xấu hổ. Nghĩ đến việc ngày thường họ tự cho mình là tinh anh nhưng lại bị hai bà lão nông thôn dẫn dắt nhịp điệu. Bà Lưu nghe Lý Tú Hoa nói vậy, trao đổi ánh mắt với Lưu Lão Đầu và Lưu Nhị Hắc. Ba người trong lòng vô cùng kinh ngạc nhưng đồng thời cũng càng kiên định quyết tâm nhất định phải đưa đứa trẻ về. Trương Dịch này giàu có như vậy, một căn nhà ở thị trấn nói tặng là tặng, vậy sau này những thứ tốt đẹp dành cho nhà chị gái hắn ta còn không phải là núi vàng núi bạc sao? Cái đùi này nhất định phải ôm chặt, sau này thiếu tiền thì tìm hắn ta vay, cần nhờ vả thì tìm hắn ta giúp đỡ. Con cái không có việc làm thì để hắn ta sắp xếp công việc, chật chật chật, nghĩ đến thôi cũng thấy thích lắm. Trên mặt bà Lưu lập tức lại lộ ra vẻ buồn bã. Em nói này anh chị ơi, mặc dù anh chị nói là mua nhà cho chúng ở đây nhưng ba mẹ hai đứa trẻ bình thường bận rộn như vậy, căn bản không có thời gian chăm sóc chúng. Đến cuối cùng chẳng phải vẫn phải làm phiền đến anh chị sao, như vậy thì khác gì để anh chị nuôi chúng. Anh chị nói xem, ông bà nội chúng tôi vẫn khỏe mạnh, kết quả lại để ông bà ngoại nuôi chúng, như vậy ra thể thống gì, đây chính là đánh vào mặt nhà chúng tôi. Lưu Lão Đầu cũng nhăn mặt nói, người sống trên đời cần có sĩ diện, cây sống cần có vỏ, ai có thể nhẫn tâm nhìn cháu trai, cháu gái ruột của mình ở ngoài sống với người khác. Lưu Nhị Hắc cũng lớn tiếng la lên, đúng vậy, người nhà họ Lưu chúng tôi, sao lại phải nhờ người khác chăm sóc chứ? Hai nhà ở đây cãi nhau ầm ĩ, những người hàng xóm xung quanh đứng xem náo nhiệt, mỗi người một ý kiến. Có người cho rằng nên đưa đứa trẻ về nhà họ Lưu. Ông bà nội của đứa trẻ còn chưa già, chắc chắn là muốn tự mình nuôi đứa trẻ, như vậy có gì sai? Nếu đã có ông bà nội rồi mà còn để ông bà ngoại nuôi đứa trẻ, như vậy chuyển ra ngoài mới mất mặt. Cũng có người cho rằng nên để đứa trẻ ở lại nhà họ Trương. Chẳng phải nghe nói bà nội thiên vị nhà con trai út, đối xử không tốt với con cái nhà con trai cả sao? Hơn nữa, trước đây cũng chẳng thấy họ qua đây mấy lần. 8 phần là biết nhà họ Trương bây giờ giàu có rồi nên qua đây để bám váy. Cho dù là con cái nhà họ nhưng Trương Dịch đã mua nhà cho chị gái anh ta,
bố mẹ anh ta ở trên thị trấn nuôi đứa trẻ thì sao? Nhất định phải sống cùng bà già này sao? Trẻ con đều muốn ở cùng bố mẹ. Trong lúc nhất thời, nhịp điệu tại hiện trường rất hỗn loạn, cục diện có phần bế tắc. Chiếc Bentley Continental của Vương Lỗi mặc dù trong mắt anh ta không phải là xe sang nhưng nhìn khắp cả trấn Trương gia, cơ bản không có chiếc nào tốt hơn. Dừng trước quầy đồ ăn vặt ở góc phố, lập tức tạo thành một cảnh tượng xa hoa. Trương Dịch dưới sự chú ý của mọi người, dẫn hai đứa trẻ đến trước quầy, trước tiên tìm một cái bàn ngồi xuống. Sau đó nói với hai đứa trẻ, muốn ăn gì thì cứ gọi, hôm nay chúng ta ăn đến mức không đi nổi mới về. Tiểu Vũ và Thần Thần vui vẻ vỗ tay. Tuyệt quá, cháu muốn ăn tiểu long bao. Chú ơi, cháu thích nhất là nhân thịt cừu, chú thích ăn gì ạ? Tiểu Vũ vui vẻ hỏi. Trương Dịch suy nghĩ một chút, chú á, chú cơ bản là gì cũng thích ăn, xem tay nghề của ông chủ thế nào. Thần Thần còn nhỏ, thấy trên quầy đang dán bánh xếp, liền chỉ tay về phía đó nói nhỏ, chú ơi, cháu muốn ăn cái đó. Trương Dịch cười gật đầu, được. Hắn ta giơ tay lên gọi ông chủ, 3 lồng tiểu long bao, 1 lồng nhân thịt cừu, còn lại tùy ông chủ, thêm 3 đĩa bánh xếp, 3 bát dầu trà. Quầy đồ ăn vặt là vợ chồng cùng kinh doanh, người vợ đang dán bánh xếp, người chồng thì đang rót dầu trà cho khách. Nghe thấy giọng của Trương Dịch, ông ta quay đầu lại nhìn, sau đó cười nói, nhiều thế ăn không hết đâu. Ăn hết được, cháu ăn khỏe lắm, Trương Dịch tự tin trả lời. Ông chủ cười nói, hai đứa trẻ này của anh, ăn không hết nhiều thế đâu. Trương Dịch ngược lại có chút bướng bỉnh, sao thế, coi thường sức ăn của tôi à? Ông cứ yên tâm, biết đâu còn không đủ ấy chứ, cháu đây đã rất tiết chế rồi. Ông chủ lắc đầu, được thôi. Không lâu sau, 3 lồng tiểu long bao và 3 đĩa bánh xếp đều được bưng lên. Trương Dịch nhìn thấy những thứ đó, cả người đều ngây người. Hắn ta nhìn hai đứa trẻ trước mặt đang vui vẻ cầm đũa, cười khổ một tiếng. Chết tiệt, đúng là nhiều năm không ăn sáng ở nhà, thế mà quên mất khẩu phần ở đây và ở Thiên Hải không phải một cấp độ. Một lồng tiểu long bao có 12 cái, hơn nữa còn rất to. Còn bánh xếp thì một đĩa 20 cái, đúng là khẩu phần cực kỳ lớn. Nếu đổi lại là những thứ hắn ta ăn ở Thiên Hải, có lẽ còn chưa đến 1/3 số này. Tôi chết chắc rồi. Trương Dịch cười khổ một tiếng. Hai đứa trẻ thì chẳng quan tâm những thứ này, ngày thường có ai dẫn chúng ra phố ăn sáng đâu. Ông bà nội thì khỏi phải nói, cả ngày chỉ biết bắt chúng ăn cháo dưa muối, thỉnh thoảng thêm quả trứng. Chị cả và anh rể của Trương Dịch thì bận việc nhà hàng, mỗi ngày đều phải dậy sớm mở cửa hàng. Cho nên nói, chúng thực sự chưa từng ăn đồ ăn vặt trên phố. Hôm nay cuối cùng cũng được chú dẫn đi, hai đứa trẻ không nói hai lời liền cầm lấy bánh bao, bánh xếp ăn ngấu nghiến. Hai đứa ăn chậm thôi, đừng nghẹn, Trương Dịch cười khổ an ủi. Ông chủ vừa dùng tạp dề lau tay, vừa cười thật thà, tôi đã nói là các anh ăn không hết mà. Không được thì tôi bớt một phần tiểu long bao và bánh xếp nhé. Trương Dịch nghe xong lời này, tính bướng bỉnh lập tức nổi lên. Này, đây là có ý gì? Ông làm thế này thì người khác còn tưởng chúng tôi ăn không nổi tiểu long bao và bánh xếp chứ. Chỉ có thế này thôi, chúng ta mỗi người một phần. Nào, Tiểu Vũ, Thần Thần, ăn đi. Trương Dịch kẹp 2 cái bánh xếp, trực tiếp nhét vào miệng. Ông chủ bất đắc dĩ nhếch mép, anh giỏi. Đồ đã gọi rồi, Trương Dịch cũng không tiện trả lại, chỉ có thể cắn răng ăn. Nhưng nói thật, đừng thấy đây chỉ là một quầy hàng bình thường nhưng xét về hương vị, hắn ta thậm chí còn thấy không kém gì đầu bếp trong trang viên của mình. Tất nhiên, hắn ta cũng hiểu trong đó có phần hoài niệm hương vị quê hương. Trên thực tế, đầu bếp trong trang viên đều là chuyên gia dinh dưỡng, nấu ăn không chỉ chú trọng hương vị mà còn kết hợp dinh dưỡng hợp lý. Hắn ta ăn tiểu long bao và bánh xếp, hương vị quê hương quen thuộc khiến hắn ta suýt rơi nước mắt. Nhìn lại hai đứa trẻ trước mặt, Tiểu Vũ 9 tuổi, Thần Thần mới 5 tuổi nhưng ăn uống chẳng chậm hơn hắn ta chút nào. Tiểu Vũ một tay cầm tiểu long bao, không cần đũa, tay nhỏ toàn dầu mỡ, tay kia cầm 2 cái bánh xếp, bên trái một miếng, bên phải một miếng, ăn đầy miệng dầu. Thần Thần ăn chậm hơn chị gái một chút nhưng miệng cũng nhét đầy. Nhìn động tác ăn uống của chị gái, nó cũng bắt chước, hoàn toàn quên mất loài người còn phát minh ra thứ gọi là đồ dùng ăn uống. Trương Dịch bất lực nói, Tiểu Vũ, dùng đũa ăn đi. Tiểu Vũ lắc đầu, không cần, dùng đũa ăn chậm lắm. Trương Dịch nhìn hai đứa trẻ đầy miệng thức ăn, vẻ mặt hạnh phúc, Trương Dịch đột nhiên thấy hơi chua xót. Trước đây ba mẹ có dẫn các con đi ăn sáng không? Tiểu Vũ đảo mắt lên trên suy nghĩ một chút, gật đầu nói, có, lúc cháu mới đi học, mẹ dẫn cháu đi báo danh, chúng cháu đã ăn trên phố. Lúc mới đi học. Nghĩ đến Tiểu Vũ bây giờ đã học lớp 3, như vậy thì lần trước đến phố ăn đồ đã là chuyện của 3 năm trước, Trương Dịch thở dài. Vậy trước đây ở nhà, ông bà nội thường nấu gì cho các con ăn? Nghe đến mấy chữ ông bà nội,
biểu cảm trên mặt Tiểu Vũ lập tức trở nên buồn bã. Cô bé cúi đầu, giọng có chút tủi thân nói, cơ bản là uống cháo, sau đó là bánh bao chấm dưa muối. Nếu có lúc bà nội dậy muộn thì để cháu và em trai mỗi người cầm một cái bánh bao nguội, kẹp chút dưa muối ăn là được. Nói đến đây, cô bé có chút ghen tị nói, nhưng mỗi lần Tiểu Cương đến, bà ấy lại nấu đồ ăn ngon. Trong nồi luộc trứng cho nó ăn, thỉnh thoảng còn có đùi gà, cháu và Thần Thần chỉ biết nhìn. Nếu hỏi bà nội thì bà nội sẽ mắng cháu và em trai. Nói đến đây, Tiểu Vũ đã tủi thân đến mức mắt rưng rưng. Trái tim Trương Dịch chua xót đến mức như muốn vặn lại. Mặc dù hắn ta đã nghĩ đến việc bà già chết tiệt đối xử không tốt với hai đứa trẻ, nhưng khi nghe chính Tiểu Vũ nói ra, hắn ta vẫn thấy không thể tưởng tượng nổi. Chẳng lẽ tha môn lạng cá tự bất thị tha đích thân tôn tử hòa thân tôn nữ mà. Trẻ đang trong độ tuổi phát triển, bữa sáng rất quan trọng. Thường thì ở thành phố, sữa, trứng là những thứ không thể thiếu. Nhưng họ lại chỉ cho trẻ uống cháo ăn dưa muối, thậm chí không cho ăn trứng. Thật thương mại không phải là thứ. Trương Dịch hận hận nói. Hắn nhìn hai đứa trẻ đáng thương, động tay gắp hết bánh bao và bánh xếp trên bàn vào đĩa trước mặt chúng. Nào, ăn nhiều vào, sau này chúng ta không ăn những thứ đó nữa, chúng ta ăn đồ ngon. Khuôn mặt Tiểu Vũ lại nở nụ cười, cảm ơn cậu, cậu cũng ăn đi. Trương Dịch cười mị mị nói, không sao, cậu thích nhìn các cháu ăn. Nói nữa thì tôi cũng chẳng nuốt nổi. Nhìn hai đứa trẻ ăn uống vui vẻ, Trương Dịch cũng suy nghĩ. Sau này chắc chắn phải đưa hai đứa trẻ đến huyện để học, một là vì chị cả và anh rể sẽ đến huyện mở khách sạn, trẻ con đi theo bố mẹ sẽ tiện. Hai là điều kiện giáo dục ở nông thôn không tốt bằng ở thành phố, vì tương lai của trẻ cần phải đến những trường tốt hơn. Hắn ta có chút ích kỷ nên không muốn để trẻ đến Thiên Hải học sớm như vậy. Nếu không với năng lực hiện tại của hắn, để chúng học những trường tư đắt đỏ đó không thành vấn đề. Nhưng hắn vẫn hy vọng gia đình chị cả có thể ở gần nhà một chút. Bố mẹ đã lớn tuổi, sau này cũng cần có người ở gần, chăm sóc cũng tiện. Nhưng đến khi hai đứa trẻ lên cấp 2, hắn chắc chắn sẽ sắp xếp cho chúng đến Thiên Hải học. Dù sao thì giáo dục là một khía cạnh tuyệt đối không thể lơ là. Nếu không sau này sẽ tạo ra khoảng cách quá lớn với trẻ em thành phố, lúc đó sẽ rất khó bù đắp. Ba người ăn khoảng mười mấy phút, bụng hai đứa nhỏ ăn căng tròn, bắt đầu ở. Đồ ăn trên bàn đã ăn gần hết, chỉ còn lại 1/3. Còn Trương Dịch thì không ăn nhiều, bây giờ hắn đã hình thành thói quen ăn uống lành mạnh, bữa sáng sẽ không ăn quá nhiều. Sau khi trả tiền ăn, hắn lái xe đưa hai đứa trẻ về nhà. Mười mấy phút sau, họ về đến nhà. Trương Dịch nhìn thấy từ xa trước cửa nhà có một đám người vây quanh, trong lòng thầm nghĩ, cái quái gì mà ngày nào cũng có nhiều người vây quanh thế này, nhà mình có phát tiền không vậy? Xe chạy đến trước cửa, Trương Dịch cùng hai đứa trẻ xuống xe. Hắn đưa tay vỗ vai một anh chàng nhỏ tuổi phía trước, Dương Tử, có chuyện gì vậy? Anh chàng nhỏ tuổi trước mặt là em họ trong gia tộc, vừa quay đầu nhìn thấy Trương Dịch, Dương Tử lập tức nở nụ cười nịnh nọt. Ôi, anh về rồi, mau vào xem đi, bà vợ nhà chị cả anh dẫn người đến đòi con rồi. Tiểu Vũ bên cạnh Trương Dịch nghe thấy câu này, lập tức căng thẳng nắm chặt tay áo Trương Dịch, sợ hãi trốn sau hắn. Trương Dịch lập tức cau mày. Tìm đến tận cửa. Tìm chết đến nơi rồi sao? Hôm qua hắn đã đến đánh bà Lưu, đồn trưởng Phương đã ra mặt cảnh cáo, bà ta không thể có gan đến gây chuyện được. Hơn nữa hắn cũng đã nói rõ ràng với anh rể, sau này hai nhà sẽ không còn qua lại nữa. Bà Lưu chạy đến đòi con, đây là diễn trò cho ai xem vậy? Người trong cuộc thì mê muội, người ngoài cuộc thì sáng suốt. Trương Dịch cảm thấy đã xé rách mặt nhau, lẽ ra phải không đội trời chung mới đúng. Nhưng Dương Tử lại cười hì hì nói một câu, lập tức làm hắn tỉnh ngộ. Anh bây giờ đã thành ông chủ lớn, ai cũng muốn đến dính chút ánh hào quang của anh. Ánh mắt Trương Dịch lóe lên một tia sáng, lập tức hiểu ra điều này. Người nhà họ Lưu đến đây là muốn từ chỗ hắn kiếm trác chút lợi lộc. Phòng khách nhà họ Trương lúc này rất náo nhiệt. Lưu Đại Dân và vợ ngồi một bên, sau lưng là Từ Khánh Châu và Vương Kelly cùng các nhân viên của công ty xây dựng Vĩnh An. Còn bà Lưu và gia đình ba người ngồi đối diện, mặt đầy vẻ đau khổ, như thể đã chịu một nỗi oan khuất lớn lắm. Còn người ngồi chính giữa là một cụ già uy nghiêm tóc bạc trắng cạo chọc và một người đàn ông trung niên bụng phệ, giàu có. Hai người này không phải người bình thường, trong làng Trương gia coi trọng huyết thống, hai người này có vai vế và địa vị rất cao. Cụ già tóc bạc cạo chọc là ông nội năm họ Trương của Trương Dịch, trước đây từng làm hiệu trưởng trường tiểu học, là người có học thức nhất trong làng. Về cơ bản, nhà nào có việc cưới xin, tang ma đều mời ông đến làm chủ sự. Còn người bên cạnh trông chỉ khoảng 50 tuổi, bằng tuổi ba của Trương Dịch, người đàn ông trung niên giàu có đó là ông nội Chín. Mặc dù tuổi không lớn nhưng vai vế thực sự rất cao. Hơn nữa, con trai ông ta là phó thị trưởng của trấn Trương gia, vì vậy ở cả làng Trương gia, thậm chí cả trấn Trương gia đều có một vị trí nhất định.
Bà Lưu sợ không thể giải quyết được gia đình Trương Dịch, vì vậy lần này đến đã đặc biệt đến nhà hai vị tộc lão, mời họ đến. Hai bác, xin bác giúp chúng cháu phân xử, rõ ràng là con cháu của nhà họ Lưu chúng cháu muốn đón về thì có gì sai chứ? Bà Lưu cầu xin với vẻ mặt đáng thương. Ông nội Năm nheo mắt lại, nhìn gia đình ba người bà Lưu, rồi lại nhìn vợ chồng Trương Đại Dân, trong lòng nhanh chóng suy nghĩ. Theo lệ làng thì những gì bà Lưu nói rất có lý, dù sao thì đứa trẻ cũng là con của họ Lưu, ông bà nội đến đòi con thì chiếm một chữ lý. Còn nhìn về phía Trương Đại Dân, với tư cách là ông bà ngoại của đứa trẻ, thấy đứa trẻ bị bắt nạt thì ra mặt bảo vệ là điều đương nhiên. Tiếp theo đó vài ngày, đợi đến khi nhà họ Lưu đến nhận lỗi, sau đó thì đưa đứa trẻ về. Nhưng nếu chiếm làm của riêng, không chịu trả lại đứa trẻ thì hơi quá đáng. Tư duy của người nông thôn chất phác nhưng cũng lạc hậu. Trong quan niệm tư tưởng truyền thống, bất kể ông bà đối xử với đứa trẻ như thế nào, dù có đánh mắng thì đó cũng là chuyện của người ta. Nhiều người trong làng cho đến tận bây giờ vẫn tin vào luật sắt gậy ông đập lưng ông, thậm chí nhiều người trẻ cũng vậy, nếu không quản được con mình thì trực tiếp dùng roi vọt. Vì vậy, mặc dù mọi người đều cho rằng vợ chồng Trương Đại Dân ra mặt vì cháu ngoại trai và cháu ngoại gái là đúng nhưng không nên giữ đứa trẻ lại. Nhưng dù sao thì thời đại vẫn không ngừng tiến bộ. Tư tưởng phong kiến truyền thống cũng sẽ bị một số thứ phá vỡ, chẳng hạn như cường quyền. Vợ chồng Trương Đại Dân bây giờ đã khác xưa, con trai của họ là Trương Dịch hiện là nhân vật nổi tiếng ở trấn Trương gia. Ngay hôm qua, ngay cả quan chức cấp cao của huyện Linh Quỳ cũng đích thân đến thăm. Điều này cho thấy, gia đình Trương Đại Dân không phải là người dễ chọc. Vì vậy, ông nội Năm lẫn ông nội Chín cũng phải nói chuyện hòa nhã với vợ chồng Trương Đại Dân. Ông nội Chín trẻ hơn một chút, tuổi tác gần bằng Trương Đại Dân nên mở lời trước, "Đại Dân à, chuyện của đứa trẻ rốt cuộc là thế nào?" Trương Đại Dân cũng đầy bụng tức, liền kể lại chuyện Tiểu Vũ kể cho ông ta hôm qua một lần nữa. Hai ông nội nghe xong nhìn nhau, trong lòng cũng có tính toán riêng. Ở trong làng, chuyện như thế này xảy ra nhiều vô kể, 10 cặp mẹ chồng nàng dâu thì ít nhất phải có 9 cặp mâu thuẫn. Còn chuyện con dâu bế con về nhà mẹ đẻ thì càng xảy ra như cơm bữa, mọi người đã quá quen thuộc. Chỉ có điều, để xảy ra chuyện con dâu bế con về nhà mẹ đẻ rồi đòi chia gia sản thì tình huống này tương đối ít hơn rất nhiều. Dù sao thì hòa thuận là quý là tư tưởng cơ bản của người nông thôn, mọi người đều không muốn làm mất mặt nhau. Còn tình huống như nhà Trương Dịch thì càng hiếm gặp hơn. Bởi vì đây không chỉ đơn giản là đòi chia gia sản, mà còn là để nhà ngoại giúp nuôi con. Chỉ cần chia gia sản thì mặt mũi nhà ngoại còn chưa đến nỗi khó coi nhưng nhà chồng còn sống sờ sờ, con dâu lại bế con đến cho ông bà ngoại nuôi thì đó chính là tát vào mặt. Tại sao? Sau này đứa trẻ lớn lên không nhận ông bà nội thì chẳng khác nào con trai nhà mình đi ở rể. Vì vậy, bất kể nhà bà Lưu có làm thế nào, việc Trương Đại Dân họ nuôi con chắc chắn là không hợp lý. Ông nội Chín bụng phệ, tính tình khá hòa nhã. Ông ta xoa xoa đùi mình, ngoài cửa có một đám hàng xóm đang chờ xem náo nhiệt. Suy nghĩ hồi lâu, ông ta mới thở dài, chỉ vào gia đình ba người bà Lưu nói, "Không phải tôi nói các người. Con trai cả và con dâu của các người đều là người thật thà, điều này chúng tôi đều biết. Mở nhà hàng ở trên trấn, làm ăn luôn đàng hoàng tử tế. Họ làm ăn bận rộn, để các người nuôi con, lại nhường nhà cho các người ở. Các người không nuôi con cho tốt thì có ra gì không?"